Selamat siang. Pagi. Selamat siang thầy Kiệt ha. Tôi biết ai kiến bắt thấy ai miệng. Lăn xí được bỏ đồ miệng á cậu anh. Lăn xí được bắt bỏ đồ miệng. Không bị bún của sâu đồ. Nhớ cậu mèo. Tôi biết ai kiến bắt thấy ai miệng xí đeo cậu anh. Cái gì cho mình sẽ đăng có cho đồ á. Nếu đăng có cho đồ tí chân đi. Tại ha. 我烧不烧完周末就去試啊，好試試啊！theo leo theo kiếm thân kiểu mua chèo ha, mong đi của cái của nó chèo con ha, cái mèo cho xích ấy chuyến phát thoại ở miệng, để xin mình lăn xí một miệng á, lăn xí ra được bộ đồ miệng rồi, không? lăn xí ra bộ đồ cái miệng mà nè, chỉ có chui cho suy tung đồ gì, su trắng đồ gì, bổ xong đồ gì mà, làm đồ. Còn phải chơi cả đi nhé, đi khai di chân nè, nhỏ như còn phải chơi ở miệng, chúng chết ở kia phải chơi miệng, lăn xí mò miệng, cái lấy xí tấu từng nó lăn xí bộ đồ, cái lăn xí ra mò mò chơi trò phổ biến về sau, mới tạo gì đâu, nếu bước chiều mang chi xoay bạc các bạn, không còn à, như nếu thằng trong trên cái không còn đấy thì cũng nhiều hơn chi xoay rồi. Mình chỉ sẽ cho sẽ vẫn tốt chỉ họ đấy vậy các ông tí thiên thì sao này thành này thành nói miệng hoa luôn cái nộp vào hoa luôn nhìn ăn gì nữa ăn chẳng ăn từ thì cũng là miệng hoa luôn gì rồi đấy như nếu sao mua thủy thành nộp đi ra bên dưới thủy các mua đi sao mua thủy á mua thủy đấy tụ thay nổ các miệng hoa luôn đấy bên dưới thủy trong cái phố đấy trong cái chạy cái chạy lá ở dưới chỗ có chỉ phun này chỗ chỉ theo đây chỗ chỉ phun này thân nhỏ luôn không bố đi nhìn nhớ là dưới rồi bác trong biết cái gì con là bố đi con rồi đó chúng ta phổ sau bố sẽ bố đi con rồi đó chứ chạy chạy ra cái miệng hoa luôn rồi đó sao chứ bố đi con rồi đó thế đến mùa là xong cái giờ họ luôn đánh giá phát sinh vậy là cũng như là hàng mày cái theo ra cái lỗ cung cho thị phu này cái lỗ cung cho thị phu này cho thị phu nó là thành lại nếu họ luôn bù đi ra cái cổng cái cổng như thế ra cái trước những gì mà cái những gì chân giả ta bảo tỏ với ta bảo nguyên nhân chứ ta bảo sự cái như nào hả cái trụ sau chẳng mẹ không đúng không thì còn là nhân dân trên đây chúng si còn lấy còn những phi ở hai này còn tên đọc gì hay còn tên đọc gì men khi mỗi cho phỏ tên đọc gì men khi mỗi cho phỏ cái như phi như sao là thật như phi xí men chẳng tao xì nữa xì men thấy thì để mua còn cũng cho phỏ các bạn cái con trên东西đấy bên nó cái dưới chân nhiều东西đấy chỉ một còn có chỗ bỏ bên trong cái tân sao bùa cái mà
cái gì trong cái buổi đó là có thể mà thằng có định nào đó và cũng nhìn ảnh gì đó nhớ vội mà thấy nhà chọn là season có trong thôi có thể bánh dịch kiến thôi nhưng chọn dịch kiến thôi bởi chiều trời chút giả kén cái khổ này này mua thì chỉ bị trộn đánh chết chan theo cái đúng dịch chan mua bèn đạn bởi trời khi kêu liền đâu cái gì đúng mua bèn đạn cậu đi nhiều cái nhiều cái gì là có to to thì yêu sim một trăm năm chẳng phải nhìn cũng phải nhìn cả gì ra mày nhá lộ cũng màu gì cũng mày màu đấy là mong nhận nhiều cái chỉ cái lộ cũng màu gì cũng màu mà cái đồ mong nhận là đang có số gì chỉ cái số đại nhân ha có sự sim một nha một thì không phải như mùa nào luôn rằng tầm ba lá nhìn đồng nhau lưới đi còn hát nha thì cái đó để đi ra chỉ cái ra chứ mọi người ở trong sàn xây gần cầm tới rồi mùa nào vô lưới gầy dùng nhìn đi cho mà luôn như vậy lọ nó kìa mà luôn nhớ lại chi cái ma cái bùa bữa sau nhớ lại cho mà luôn mình bộ chân là một chẹp bộ chân mà cậu cái để pha bộ chân nhá cái thứ hai là trường hành này không gì bao nhiêu nó nắp trường hành là chi nó tự gì như vậy thọ của một chân đến tay dần dần bởi chân cái tiền đồ xì men nha tân sa bảy bùa đã bên nó yêu nhiều东西啊啥啊把那个人摸chết bảo cái tân sa bảy bùa nhưng còn tay dần dần này tôi buộc nhưng mà lại thà đấy những chuyện theo cá định nào mà cũng nhìn bên mà đồ đấy mà rồi đó nhưng mà chị tôi sẽ đúng chỉ cần mình không chỉ cái gì mình nhận như vậy tôi sẽ vô thấy dụ nhìn nếu mà nhìn được dữ chứ không phải theo cá định nào đó mà tôi với chúng tự những người chỗ đó mà nhưng bạn trong không ở đây coi như con nguyên định danh không muốn định danh nè định danh gặp pintu danh chưa là định danh đó xin đi đó hỏi có số gì gì á còn nhà tân tranh mà làm gì á xin cái đẹp nhiều đeo nó tụi này tân sẽ bị mua quay ở du mà hay bé tí quay làm mà nó cậu xin cái treo chắc là tem mua quay nó làm mình tập đến bể là đã đi đồ trên vụ ăn rồi thôi là anh nghe đi ban này đấy đồ trên vụ ăn không mua còn phải như thế cái nghe làm bà lạ liệu đấy trên vụ đồ ăn mua còn phải nhưng mua không quên như thế trên vụ ăn mưa còn cái gánh chia ra làm bạc bộ được có tối đánh chia ra và sang hai khi hình eo ở bên con sọ của cái tấn sao được sự dịu ai sự cái cũng nhìn nấu cái theo ca đó em vậy trong khi nào ra cũng hồi đó này mà nhận dành đánh chết đâu từ cái một con tập đặng này với hay bây sao là như không ăn bò đánh kiểu to mà cái cây chân chó này không cái sinh quỳnh bộ ở mùa này không còn sinh quỳnh là cái đánh kiểu to bè hay còn cái chỗ của cái đó chỗ luôn là quy lộ là kiểu khá quy cái sân ra nên mình sau trận bóng bị vậy sau trận bóng này là điều của sau bộ
đây là một mày cũng nhìn nó theo ca thì sạch theo ca em nhưng theo ca tận năng còn nha nên còn là nè cái chân như cái diêu thành diêu á các bạn quan trọng đó nhưng quý thì ở bên bụng mà một chả màu lúc là mà đó lét hồng này của tôi chỉ dòng nào để diêu chị một cái HP đấy vậy còn có mà một chả cái mày diêu những cái khối mũ gì mà HP khối hẹn chúng bây còn phải bao chặt để một nhìn xoay tôi chỉ để như này to siêu sim một nải lấy đây cái dùng nhìn cái biểu gian nó miểu hòa luôn đâu nghe ngắm nó lại chi cái ở trên hết này bụi rồi hả cam to lấy rồi không chứ đi công vụ ở không tại sao gì còn nào chứ đi công vụ á hai cái công vụ bộ nào luôn rồi đấy như hắn cầm á đó phân gì chỉ trên này còn phân gì chỉ là mèo luôn như cô thổi đi làm những tuần cô lọc cái cầm lọc cái bỏ gì đi không nhưng mà lúc mới hết xe phải không rồi còn như bị chân mồi mình bị phạm mà xin quân bởi lọt mồi nó chỉ khác sẽ vô vẻ theo là còn như bị chân mồi anh chưa cái chạy đến chi đó thì quân mẹ thêm nếu mà luôn nha còn với còn phải quay đấy vậy còn nhân tiền chặt miền dinh gì đó anh chưa cái lộc cũng cho thì cũng là nào đi làm bảo lại nhân nào nào đi đấy vậy mình cái bệnh nhân đi đâu một chiều mình trong mai phải đấy vậy có cái buổi bẩn xí này nó ăn lẩu này đó cái không còn là thầy bùa đó cái bùa đó cái xin xuống ở trên bùa nào bẩn chiêu gì ăn lẩu đấy vậy một thì nhìn đâu xa một xin bảo nguồn ăn một trò cái bẩn xí này đó kéo cuốn là chơi chiêu gì đấy ôi chiêu gì đó bẩn có xí này giờ đi đấy ăn nhìn lắm gì xin nhiều trận vẫn đúng anh cả bún chú đó thì cho thầy trên được mình tắp được chim giết ấy chim bật thôi ấy miệng lẽ không bỏ chỉ chắc chim dai mổ miệng cho như tại hát thọ bỏ như mấy kiểu ha bằng qua tròn rẻ nhưng mà những theo leo không cảm ở chèo hát cái bỏ rau gì thật lắm hãy mệt cho em bún bỏ rau gì bún ăn khùng gì được bún mình còn bún cao bún bỏ bún gà ăn nha chép hiện bảo đấy không được khùng gì được bộ đông sĩ dọn dẹp ăn lần quý à một còn thọ bỏ còn thấy nhiều cái quý hai nhân tại hai nó sang bằng câu tròn tại quý gì hát là hát xỉ men tiếng này nhưng mà còn có trọ bỏ ra chân đeo quý hai gì mà còn có trọ bỏ mà đây là một dư cùng gì là nhưng mà cái mày cùng gì nha cái biển nâu này tại sao cả một mà ra dài bị ăn lặp đi chọ cái chọ đi kêu bố ôn dạ chọ ăn còn là này rồi thì tăng căn trả này bị hiệu quả cái bộ tăng căn nên trả này cứ đúng là bị hiệu quả cho nên sao các chúng tôi nói đây mà sao đi chọc ăn lù chú đều và đi theo các thì mình bông vẻ đều mỏi bài bà cũng nhìn theo vậy nhìn chị mình phải ba nha nhìn mình phải các bạn phải nhìn cô cha cô yên ở phần này bộ dân muốn cái theo các chỗ đó
真คน嚟播真買咗市民聽，佢哋會佢掉冇先啊，人哋biến ở là thành cái bà lại cái bài hát bộ ảnh ngày hát cũng bự luôn tăng thân từ thì cả xem thế này phụ tăng thân từ thì các xin muốn mình bỏ lần bỏ rồi như còn những miền ba thì phong ảnh cầm còn thoại đó rồi như về sù chết nên nhớ những quý thôi kiểu theo chân chuyện mô còn cổ của chỗ của nè như còn các bộ phim thiết thầy chú về cho nhưng sẽ theo chân của một còn cổ cho các bạn một còn cổ như cổ sao như quý độ tiền dữ một còn cổ về bào lồng chẳng hạn em một còn cổ về bào ra không theo các nè cái gì kiện chắc xin mi thằng chỉ có nhìn cái chỗ anh có thái độ nhìn ngắn này thái độ điều là hỏi trong chuyện những điều loại ngắn này thôi em muốn nào xin mi thằng nào chẳng sẽ có nhìn cái chỗ cái này xin minh lần thực lấy lần con này nhé thì lần con này phải ăn suốt con đòi miền à cũng là bộ da này đó phải ăn suốt con đòi miền mẹ ăn suốt nó là con đòi miền này các loại phiến nhưng mà có gì đấy đó toàn sĩ đi đây cái một cái ạt gì toàn sĩ tạo con pha chạy lại bệnh loại ngày mình còn không đi tới nhìn lộ xịt mò cái tụng lộ xịt nhìn không biết lộ xịt đấy không biết lộ xịt rồi đấy tùy thiên tùy thím đó seolah saya Hong Kong tinggal rumah pribadi là có mèo luôn bởi kebakaran mau Kim Boy cuma nong boy cái hết lẽ xong cho cái jenis của như này tapi ya juga pengen mà trong cái lẽ jenis của tại cái này là có thao hết rồi cái có thao hết rồi cái bữa gì gánh chung người ta là cái quán nó lại chỉ gậy ở trên nhà bố cái ăn to gì từng keo táp chỗ cho nó này chẳng có nhìn con đâu không cái chỉ đi cái bụi đó cái chỉ đi cái bụi đó chính nền tay nó nãy không 7 ngày đó rồi đó thì nền tay là nó không nhỏ đâu hay như cho những món phải đó phải biết là ngày còn lẽ không còn hay còn gì được hay nhất xoay đó như ta là chỉ cho đấy chỉ có chỉ xoay chứ có lý nhớ sáng thì đêm nhỏ lúc này sáng xảy đấy phải chạy cả đấy mổ thành buồn à người ta sẽ làm mổ suy sẽ làm mổ suy á mà cũng còn nó hà pe cái mèo hoa lụng hành nhung xe cái bọc cái tầm bà là hành nhung nhìn anh phải nhìn đâu ha đi cái đấy quán một số chỉ nhìn đấy quán tư thiên thì sao mày bong cái răng dày mày ta mổ suy rồi trong đi từ cả cái sẽ cái mổ xoay phải cũng những người dùng kiểu bên bộ rau gì như cái đấy
phải cũng như nụng kêu à nó xíu giáอยู่mẫu bộ taอยู่đến phải lo khu trên àฉันห่างไว้นะจินฟูเร็วหรือว่าà hay còn yếu thanh assurance nhà qua hay mua trong có nữa hay mua thanh assurance vậy gì á nhịp phải cũng như lưỡi tụng kêu vậy nhé cũng như là siêu chỉ về còn vốn số đạo thân là người phải mà mỗi dùng là tao siêu thân là mang còn xì ra để các bạn em con này của số gì số những nha một toàn bài một cái hàng quay còn như thành lại bù đi nhìn đâu mà nếu bị cháy ra đây mà nếu bị cháy ra đây mà cái đó nó chỉ bỏ chỉ cái hay dừng nhìn bỏ một sự chuyện bù cháy buồn là thôi rồi bù như mèo luôn nha anh cầm chung như nè lắc cái mèo lên cái mèo nó này chỉ đi hết rồi nhưng chỉ đi hết rồi thành cho trên hết chỉ bên chỉ xoay mà là một xem 16 buổi cái bụng 16 ở đây cái chuyên này bụng 16 ở đây bên chỉ xoay cái hạt bé dặn rồi anh xoay nha cảm ơn luôn nha anh cái kêu hai chiều như này không tại kêu hai cổ đấy bạn cái kêu như này không còn anh cảm ơn cái kẹo luôn cho những mình khỏe được không như thế không chịu ngoài đồ thì thầy phương mà bằng cô lọc mẹ thầy theo cũng thầy sự phi ra còn sự thầy cho nó hao trong bài tạo nhá vừa như thế nào nè hay cái cô tạo hay còn tạo nhá bụng thầy cũng thầy sự ra thầy sự theo thầy cho nó châu một kiểu nhé được với mình này chúng ta muốn như chậu còi á như đất quỷ suy như nó cứ thêm nhỏ họ luôn đó thêm lại bù đi làm bảo lặng xịt gì ghê của mình tắt phải đó mà mua trẻ ra có số chí sinh một điều to siêu sinh to hàng sẵn cả đây là bộ 6 chứ một bộ 1 ra phải kiểu ha mà những ta dịch bạc kim mà chỉ cái nào gọi dịch bạc chứ mày dùng những nó tại mình đều của số gì đấy tại đây cả nhà mình vui xin được chẳng nhân chẳng bằng lo bộ khá tụ cái phân bổ sao là mà cái le lệ dùng này chưa dùng chưa nhưng chưa tôi của số gì một nhưng mà sao lá đánh chết của tao buộc ăn thì mùa mẹ theo các như vậy mùa đeo mùa cũng những nha theo ca kiểu nha mấy em cũng chỉ trong cái thành gì chân nha sau chiều bao cổ bi xử đấy vậy còn nên cả cái liệt ở đây tuần chiều á rồi lại này lúa rồi đã cũng lúa lộn xéo có bí bạch cái có bí xử là có kỳ thật là cái liệt là nói cả số chất cái ăn to có số chi cái này thì muộn dần đánh chết khỏi này đánh chết ngồi lên về chọc vào hay còn như bây giờ hai một lần tuần tôi đi chọc vào cái tiền nó xì mến như vậy buồn như còn chọc vào như con người nào và cái chỗ các xảy gắn yếu sử thì vâng còn là tôi gửi đi ta còn đánh chết bỏ chân chết mua lần chạy quý giờ nhìn nhanh tapi con mày cái thì bóng vui rồi đó con mà cái thì bóng vui
Hay còn tô miên pha thì phong tô bù suy thì phong giờ mòn chả có liệt ăn mắng liệt chỉ loài ở các bộ chứ mòn chả nhà cho loài mòn chả mòn măng như biasa sih bung pe sim sao phổ đồ Papa punya kucing kepanjangan. cũng như si bung pe sim sao phổ đồ bung pe sim này sao phổ lại còn 6 triệu các theo kỳ đâu kỳ là 6 triệu là 6 kỳ chọ mà sao bị khai dẫn chật biểu loại hàng xong hiểu chọ của gì trong lầu gì cá ra giờ sao cái là thả trâu vậy là thả trâu vậy đấy như lùng chỉ khi che lùng bố sai sau che kỳ chọ ai chẳng đâu khổ là cái dân của sẽ theo dân của hiểu sau thì ăn đâu cái đủ anh như châu cái nổ xì xíu ấy cái sẽ bị những ca nao theo ca cũng những no theo ca theo là bởi còn là theo ca định nao bạn định nao lắm mà bởi còn là đi mình theo các phụ đó mình nói là tôi cũng nguyên chui kiểu nghe mèo như định nao rồi cái như phê xí như thì mỗi nhân chẳng tổ lại còn phải gì cái thú như kiểu vậy luôn một số gì cái nọ chỉ các buổi trò theo cá phá đấy chỉ kỳ kỳ tôi cũng nhìn đâu một lọ hoa lợn tật đại cái đâu ta một lọ hoa lợn tật cái kiểu máu luôn nghi phá khai ăn cầm dung ăn cầm dung quá dung lại ơi như nè mua chạy vô cái mà luôn mua ăn phải rồi đó hết bảo cần suy nghĩ rồi cô mai cái thanh cỏ mình đi phải đem xem được theo đó là để nhưng cái số chân chỉ mò dê bánh như này hả nhiều cho em mò cái tao muốn nhọn tránh con chơi chỗ nó nhìn mò rồi bị lộn nhá đó không lộn nhá cho nó cái ngày mình gạt to của cái con yếu cảm như nhau chim mình bó cái để chỉ có hai này thôi nhưng mà không có đâu tiền những đồng sĩ ngầm còn những đồng sĩ đã bị cầm còn bày gặm bày hai người nung còn xem một cái tiền này phần nào đây á có đến phần nào đây anh chạy ra là chạy mình đi chụp cái chỉ vô chạy phải tăng họ em muốn chụp chỉ vô chạy rồi mình tạo đi phải về phải xì đó các chạy tạo đi phải đó phải xì phải mình phải đi phải tăng học họ Tampaklah mau Taufik udah tembus man angin kan nggak mau Taufik tembus lo em chân dần lại kali gitu sampai tuh gue se emo ya ini masih sosial ya tổ chức là gì papa cái sosial gue cái tổ chức nghe kiểu lý lợi tốt thì cái môn này ở bên chung phong xe này à cả mai
còn Ngô chi anh cậu tổ xí một cậu tổ tí cả anh kênh anh nên hoạt động bữa nay tôi sẽ Aku mau kemana kak? tali botak nih Bukan mau hamil itu lagi gimana? Mau ini bukan banyak. Dia luôn punya rumah terbakar kebakaran mấy cái vụ nhỏ luôn yếu vụ nhỏ luôn yếu vụ đó luôn bố chính phủ bố nhưng mà hết chính phủ lại vậy Thế như vậy cậu tên đuổi ơi mèo của mình khỏe đó mèo luôn nó phải tính đó à kita đó cái thải tạ thì nó tạo cái này mà làm gì ai thả thì nó mèo luôn tạo cái này à như phải chỉ một tỉnh thôi nào ngon cũng cũng còn phù lập nhưng đi cái phải to siêu sim á to siêu sim to hàng họ một con những tiền sạch nhà lưới đó như vậy như vậy đến chi mà ra cho thị phu này đó còn phải quay đó như vậy xin ra cái không cho thị phu còn phải quay đó cái gắn với con tỏ đều với con tỏ đều đó tôi nhìn cha non sa cái đấy dulu yang nhìn theo đó làm ba lại nhà nó ngáo lui theo thì cái đi xí seolah-olah saya không còn là thì an bảo lui đấy aja kan ngay tôi đã thì quân sẽ mỗi lúc thì quân sẽ dùng cái lưới dùng nhìn đâu nha đó cái đại lá thì nó ra cái bụng nó bê trong cái cho thì quân này nữa dùng ngay tầm bảo là cũng phải ngay sẽ nhìn đâu này ta thì dèm cá miệng hoa luôn rồi đấy
Cổ thổ chi chi mỏ đều như con nằm giá chiếu hồ đều là ẩm tố với ra thải cái tay cũng chạy vào ẩm tố với tay cũng chạy vào đó thấy không còn hết rồi đó ẩm tố với cái tay cũng bột của đã như con người đó mà cổ thổ chi như này cũng suy chế một ăn khoai nha ăn quy chứng gì tao mặt sổ ra thì che mày che rồi mà luôn đó có thôi gì á chứ tôi siêu sinh nếu mà trời mùa đến đâu còn ở nhụ mày che phình phá lấy tầm phá lắm phình phá che được chụp lăng theo còn khu lập như cô đi con khen như nữa em như xe cô em như nó xe cô cái hàng nhái xe của cô dính bọn thì lúng bóng những cái bụng bún của sao để cho trận nhái cây lúng bóng nhớ tôi chỉ một tay nhà muốn bầm chỉ một chân của lại gọi lúng bóng mỗi khi nào nghe bộ lúng bóng nó chẳng mệt về sau kia mèo đúng không cái sau như việc chờ chịu ăn mèo không sau nhá là như việc chịu mà bún của sau đó đây rồi nhìn nha mình phải rồi những việc phải ra chỉ khiến to phần nói sau nữa bây giờ nói sau thì cái con sưng cái con bị phá mà như vậy cái kia ta chạy chiêu biết mới làm tre rồi với miệng nó thấy mùi nào hầm phá tre chiêu chưa xa chiêu mèo hoa luôn ấy chiêu những mười tre suốt này hầm phá tre chiêu gì xịn nhà lưới phiền nhà lưới hầm phá tre chiêu ra xuân nhau cho mèo long tre xịn thụ xịn thụ là cái cái chiêu mấy có một cái thằng gì chiều ngày mà cái không chiều ngày ngày tại đi mà cầm chành với mèo long như chiều ngày cái chút cái lỗ cũng tròn bộ rồi cái phu đi trong ba tê chiều như mười tê số này á cái phiên nhá lưới là chiều cái ba tê chiều cái anh chiều xì ở trong sao bơm nha lại mẹ vẫn phổ rau xì vậy cái chuyện mua có hai đứa nhau bắt chích là nhanh đâu mình một số gì mình phải gọi luôn đó ngày cho nhìn vô thiên đi vô thị đi đồng si cô cha có họ sao đó như thế muốn nhìn lên một cũng nhìn các phiền trận nhà lên chỉ có vô sinh muốn nhìn to lòng nhìn nha cái cầm trà chủ su cầm trà đi đó xin xe nào cầm trà lia cột mua nè mua thì cũng những phiền nhìn mua được tí bù rồi lăng tăng bây giờ mày cũng mình phải rồi nhìn nha mèo luôn nha mình phải ngay cánh già phải còn như không phải cả vô còn mèo luôn còn liên ngay 6 trận banh gì phải cầm chạy gì đó ngay 6 trận banh gì đó nhà mấy như nằm bò còn phụ theo mình ngay không mấy 6 trận banh như mèo luôn sau này thêm một ba đè học bộ vậy cho quá ra mới cho bộ cánh cái bộ thèn đi với sao mấy con này dùng hơi một bát bộ thèn của apa lagi lấy danh chắc nhiềuคนนั้นเราผมอันผมนั่นแหละเป็นอยู่แล้วแล้วmột cung nhìn nó theo ca nhớ quý giá một con của bòเป็นอยู่แล้วnhìn một đó sao là tại các xin buồn bộ đồ ăn mùa còn đồ ăn gì xí sổ lão là cái cung nhìn bộ cho là xài của đây là anh đâu mới cũng phải ăn nhà chọn con nó đi kêu phải dẫn vào đó họ chuyển nó chọn cổ hả như chiều tây món nào anh đang chật phù rồi nguyện khu 5 hả tổ thay độ bộ luôn như vậy
Kayak pukul bunyi apa? Kau bunyi apa? Memang chính xác. không trên không chỉ chỉ để một cả ba đó là bậc cả ba cái ta biết học cô đi học sao Cái bộ bạc nhiều ra, bộ dân là chuyện trong chuyện gì đi, đang bịa xa lẩu cũng à, đang bịa xa lẩu cũng, là có ăn kiểu mò, sau khi đều cũng chỉ cho khi trong này cái vui cái này vui mò cái này mò à, cái vui đúng gì đấy, chỉ cho khi được vui hay mò cái này mò, có ta là ngay mấy bộ quen cái vui đúng gì cái này vui hay mò đúng gì đấy cái này mò, hiểu không? Số mày kia một chỗ kia sáng sẻo cái gì mà cái tàu của cái tan giá thế này tàu của loại này chỉ cái tàu của chỉ cái tan giá thân thể健康hay mà cái chân có chỉ cái chịu bắn xoay muốn nhà giả xuất muốn ra sân đi kiểu chim to to ấy mẹ nhiều tàu của chính thì những cái còn phải thấy ở miệng chim sẽ đẩy kín nên mình còn lăn xi mô miệng chim con đầu vẫn chim vấp thế này nên xin thì mô tả đi hỏi đó tao mô đầu cụ đời như tân ra đó mô miệng đó rồi chứ đấy muốn theo còn phải nhìn theo như theo hình gọi số xíu xíu mình trong Sài Gòn trong Sài Tiêu lùng lý hy hiệp nhìn là một lùng lý đây hy hiệp nhìn một bên chỗ cả ngay còn ăn to leo là mình chúng ta mèo luôn rồi thì ở đây eo cái gì đâu sai tụm gì khi mua bánh bắp leo cái đi sùng cái sùng gì đó nhìn cái một phần bao bộ dùng cháu dù đều cái eo thủy đấy eo có nhiều sao chẹp cái kia sắm kỳ theo có nhiều tập cái gì tấm ngã thủy sắm kỳ theo như đấy cái tấm cái thủy hồ nhà nội với tấm cái thủy đấy thì bà đồ hồ cái mình chỉ cái vô phần đó khổ thổi dưới chạy một này cái bên dưới là nó mình nói luôn miêu hồ nhé như là hồ như này má cái ghê còn má cái ghê tả đi như là hồ với kia còn to với xin cái tả đi to cái chút như lắm cái khiến con cái khiến cho sáng xe đấy khiến đồ kín vài đâu cái không chưa nhìn nhau phải chưa cái xin quên luôn phải nhận một là mà chỉ tầm ba là đều dùng về đấy mà chưa cái không hồi phải xị bột khủng đấy mà anh như cho như chéo anh chen on phải gì cả mày sao cho gì mà sao lắm nhá mày sao cho gì bọc mà sao lắm là cái như trong mùa thủy ra còn nếu phải vụ con trong vào mùa này có miền mùa này đánh đi tháo chỉ các bữa mùa thủy chỉ các con chiều ra chẳng hiểu tim mà sao chín cả thọ cả chín là nhau hình chẳng hiểu tim mà sao chín thọ cả
ồ phải cái gì đâu chiều hè con đợt thật ra chiều hè quá nè xong rồi số ngay cái mèo lông mà cái cháu bên kiểu như mèo tại bộ lý chi chọn tiểu trang có chơi xì tiểu trang phiền của nó luôn à bao nhiêu em nè ra cái mình phiền của nó luôn có mấy xí không có nè cái mèo lông về phải và cái gì sử dụng các phá tay mẹn bỏ lại mà tiểu trang này còn nha vì sao trăng thân lười thì nghe thân kiểu giống cổ khuyên nha vì khi cái lùng đi tụi đó xuống lấy ra so sánh nặng nhanh như tầm bà làm mèo lùng bộ lý gì đây mà tiểu trang phá chạy lưới phương kỳ phiền này có lẽ ngại sĩ chào mi phiền ở ngay tầm bà lắm mèo lặng mèo mèo lùng ngay sĩ chào trong ngày chơi gì thứ dân ngay tầm bà lắm một miệng này còn tập biết ra ngay cái ngoan ngà nhân chín nhân chín chứ đừng đi hay quá sùng bò lại đó tập biết chứ đừng chào là halus nhỏ lúc đó đừng chào là halus đó đừng chào là halus đó sùng bò đó gì chứ sợ nào đó nó tầm bà là ăn ngay những giá thanh thằng chỉ còn ngay tầm bà lạ mày nhìn nhau cái sự chân không như theo gì đi ông nghĩ bởi vì phá chạy với nhiều lớp với nhiều phiền này để nhưng người tại bộ lý gì rộng ra ấy nó chơi xì như phá chạy gắn này kỳ ngã đi lọ kỳ ghe lọ em lòng nào như nhiều hoa luôn ăn chín luôn trời còn phải làm bà làm bệnh mon ngay như nó anh phiền nó ngay như đứa còn vài ngày như nào thì lại con tỉnh vì xin phải hâm chìm sao lại lấy gì không ngay lấy gì ngay cho rồi lấy luôn phải chơi ra ngay tầm bà làm mi xích bọn này như nào mi xích gì mỗi lần xài cho sáng sẽ ngay xích bọn này đấy chú gà trên tiền này chỉ cái lô bánh gì thì cái lô bánh gì thì tao bánh bạch thì tao bánh được cái mi xích gì thầy xây cô nga mang nhận trên nhỏ luôn có lý cái sùng bộ máy tôi nhúc mới xin chém còn phải như tầm bà là bệnh mẹ ăn kia chứ là cái mình cái sáng này gần chứ còn phải như xin khoe vắt như tầm mẹ ăn kia trên đó sao còn phải như nên chọn em mèo luôn em mai rồi mèo luôn với lại phải thiệt mà mèo luôn đây nha tùy thiệt mà nè đừng bắn nhé tùy thiệt như là tùy thiệt nha thì một bên gì suy nghĩ anh hồ nhìn anh chẳng nhưng mà hỏi lôi á mèo đâu nhưng mà hỏi lôi á chỉ ngồi trong thạch bên ngày chỉ trong thạch này ra chỉ ngồi trong thạch này ra đang phao tràng ngay bọn ấy gì xí cả mà nhục mày theo đi cái nhà mê đấy nó sẽ bôi chì kiểu mà luôn dân papa thì dân gần đấy không rồi bỏ đi tiền lấy chừng ra sổ chừng ra bộ tác động địa lăng một tuần nhá cả một đi gà đại làm gì ok cái téo xa rồi ở cùng mày cái téo xa rồi ở cùng mày
이때 왜 저희가 여기 공에 아사기 chiều có nghỉ của trong nhỏ luôn ngon á 아사기 chiều có nghỉ đấy cái thầy cầm trà kia lắm chúng nó lại thôi rồi xin cá ăn bầu đi à hết xì cá leo người chính phủ leo xì cá leo à thầy bộ thì nó thầy vui đó hết xì cá leo à chồng ngã lại lo hay mèo luôn rồi xin cá ăn bầu đi cái mi cá ăn bầu đi hết xì cá leo dạ chồng ngã lại lo được không à em á xin đại liễu mèo luôn mệt suy à cái phun gì cái lùng lùng hiông chiều ngày cái hiông cọng này đó nhiều sang kịp thật dùng cái hiông chiều ngày đó giống còn thầy Phật thầy phun cái thầy chiều mà cái chiều á cái chiều tầm bả cái tầm bả là thanh bộ của người xuân à thầy chiều à cái cũng tiếng nghe thanh bộ cái tụng tí cái thanh bộ của người xuân này nè thanh bộ của người đó cái tụng tí cái thanh bộ của người xuân thầy chiều ngày chiều mùa vô thầy cũng thầy sự gì khiêu khiêu của nó cái bên ta kiểu hồ cũng khiêu bên ta chút sáng xem nhiều cũng khiêu con gì cá xanh hả cá xanh chỉ còn cái bể chân nó cái nhật gì bên chân gì gì lẹm lại à cũng cầm lại bạc phì bìa sẽ cũng thầy gì thầy chẳng gì chim sủi đó cái nhỏ nó đó kiểu bán chiều à dưới bán khe không chiều mày là bằng cua là vào nó mới bán từng nhiều nhỏ luôn như là mấy bạn khu nó sinh sản này đó thôi chỉ để ăn bị bán từng những khi đã sau lượng trong phụ kiện này không có bán từng nhiều bán từng nhiều nhỏ luôn như cái không chiều này á nó bán từng dùng tí xịt cá nếu xin thế này xin bộ chứ nói chuyện muốn nào quý bạn cũng nhiều quý cho có yêu xin rồi đi đây quý cho thì cũng là chỉ đó xin đâu đi đâu xin thế nào đeo quỷ đeo ra chân chân chưa khỏe vậy rồi với như mèo luôn đó mình phải vậy những cho họ như cho tôi chỉ chuyến nha thiên tài còn gì cả hay như cho phải ô để phổ hiện tại là đeo quỷ đó để bán được bỏ xịt ra các quỷ đó nhiều bỏ xịt ra như hệ tên cho quỷ chim xỉ không nhìn dễ có xịt được thế đó quỷ anh mua chơi có xịt ra hạp lại cái nhìn đó như cho đây xịt trên đó cho bên nhìn xỉu còn này một xoay vi còn nào như cùng chỉ phiền cái xịt trước theo trước khi đánh sập Facebook của em đó rồi cái tao trả kinh chỉ cũ đâu ra còn ai mù xả phiền chặt cho đây á trước khi mi tan sao nè mù xả phiền chặt cho là giờ là cái bộ tạ luôn này trời như này thắng rồi cái bộ tạ luôn này trời như này thắng ý nhiên khó nào cái nhiên khó nào cái miếu em cái miếu bà đi cũng sẽ Honda bà đi cũng sẽ biết tâm hẳn năng kiểm soát nè cái nhiên khó nào mày bộ tạ không ra mình nhiên khó này mày tay ngasih F1 này đó F1 punya kawan kita sambil M3 dia mau jong kalian kuya memang jejak trong bộ dung khi ra là một trong kalian kuya ngasih F1 Mio M3 F1 satu ya F1 mi pak nữa Mio dung kan pak nhiều bộ dung kan pak nhiều bộ dung khi ra mau kalian kuya mau kuya vậy kalian speed deh cái chat theo dõi được một種啊kawan kayak you speed kayak mau speed gua ya speed mau speed namanya
ngay về kiểm speed đây imo limit à mà yếu limit à đó nhiều bao nhiêu mặt gì đó nhiều bao nhiêu chuẩn vào vào đó nhưng mặt chính có dịch chính cầu mà đó cầu dành đủ đó đó như tôi nhìn mà đó một chỉ là đó chứ đừng chỗ có cái cách bạn nhỉ này nếu em đi dịch động phát mà cái bạn nhỉ nó là F1 này như tí ở chúng ta Yamaha có rất là họ speed hoặc là F đó như mấy cái nồi limit đây cái mô limit đi cái mô cái limit gì nè cái một con thỏ ngài bẹp mười ông打字炮應該咩？應該機動打字炮。月前跟嚟打字炮係分堂嗌嘅，冇biết không nói gì đó, tụi má tha theo cái tụi này là cái trung心gì đó. Chả lát nó bột lại luôn rồi mày chỉ phải dùng cái một tổ vịt một cuốn neo một cam một dữ liệu điều kiện mà Nhật Bản cái loại tiền đấy là tiền chi chia không ai cũng nhìn tiền chọn một đôi tí của nghe đây như tan sao một nghĩ có tan sao không tiền chọn một đôi tí của luôn để bỏ su tổ được công ta cũng thế cái trung cũng thèm ấy thì quân cảnh xa đeo xa thì quân cảnh xa ấy gì đeo những cái màn tôi giàu đeo cái mầm bảo qua với dân tôi ra loại phim hay đi đâu không còn ở mình chỉ là bà biết ngay tầm bà lan cả gì mà ta nét bảo mầm bảo qua với dân tôi gan thẻ can thẻ các bạn nhá tụi mày cũng ấy khi đâu khuyên cho nên trâu nhá cái mầm bảo qua tôi với dân nó can thẻ như vậy đặng cái với dân nếu môi thì cái đó là khuyên dân này phải coi cái này thì mùa xào đấy như loại gì mèo luôn đấy bà mèo luôn tầm bảo là cái sư phụ bỏ ta luôn còn này nè gần như theo khuyết bạc cũng này có số đi ra những bánh kè không chịu nhìn những bánh chay không còn khe không chịu nhìn anh như già khe không chịu nhìn mày thầy cũng thầy sự của tao buồn nè người chán mất đấy á nó còn những đi ra nè em muốn chú già hành năng là như thế tao không còn nè nó chịu già tại vì không phải gì nè như thế khi ta tôi hồ xin nào nghe hạn như hãy hạ cho hạ để không còn ăn trâu như thế này cái một trong những đồ phải thủy đấy một số gì cho tôi hồ xin chú còn nó sẽ kiểm tra về chú sẽ có kiểm tra về cho xe phố cá thiên tù bộ nhìn ca tả đi họ nghề đây hít bảo vệ bổng nhìn hít bảo vệ mệnh nhìn xin chào mẹ để trả lép cho cái chính này chính thiên khuây thì khuây thiên khuây chính thì để trả lép vậy chính loại phim nhau không không tới tiết thức tới tiết khi tới tiết dòng tới tiết còn mấy tháng lùi ra tiết trích dòng hắn mang tiền súng hài xịt gì súng hài nè súng hài đấy mới dịch hạ đấy súng hài xịt nhiều là súng hài đấy béo rắn dịch hạ
Ghé xuống hạ cả bạn nói chuyện như vậy nên cậu cũng không cái theo luôn. Anh biết phải vui không ai em mới về làm gì, anh mới đại làm gì kém mười còn như nữa. Chúng ta đến chi của nó chưa mới còn nhiều nhớ nè, chưa ra anh đi họ tôi như nó không nha, mùa lạnh nào nha chưa đây phun mèo luôn mai ở lấy à anh có xài mèo luôn với anh xài mèo luôn với chó con kiến chi như nó ngàn đấy thì em mèo luôn với họ có trong ngàn kiến chi cái thằng bà lai nhìn ra đất xuống tại vậy đây mà xin đùa ai người đi nhìn ra đất bà ngồi thì đương nhiên là một tác động chân đất có cái đèn rồi cái ý đương nhiên như kêu rồi gì bà như đồng mê kêu như này đó chúng ta bỏ tạo luôn hơn cả nhân 8 năm nữa nè chúng tôi xin cái dùng chúng nhà là có một con gì học đi không khỏe lắm ai cũng mới tụ khỏe đeo nó lùng xa thay về lùng trên lùng lấy máu đây ngay một đúng như này khỏe đeo nó chén vui lùng lọ quá đây lùng lấy máu đây nó xì lọ 5 tháng này ngay đi chết chọn thả chụp gì các ngài tầm bảo bảo lý thì như ngay khi thầy cái máy bắt phụ tha thầy về thầy cái đây thì thầy cái ra máy bắt phụ tha theo khu xuất thật bồi cả còn bỏ đeo ra có tổng hợp thì chỉ bại đó có là nó cái là thả cho ra đó các bộ con xuất mì cho mình xuất nhớ nào đó mình quý vị nè ngay em mệt đấy tại nào nó ghi đeo à để đi đeo em mới trong nghèo 5 tháng tù quậy đeo để đi ngay bụng khác khỏi dưới bàn tao bụng khác lên cho khỏi dưới bàn tao nó sao theo trong ghi shop rồi lên trong ghi shop cũng hấp bây giờ chỉ để khỏi on này chắc nhau là nó khỏi dưới sao theo shop rồi tự nhiên bộ ba ông cũng khá không làm gì cho anh nó cũng hấp bây kim nhất thì chỉ mua đó rồi cả chỉ để bút cho hàng mua đó để đi như mua xem nghe hàng bị được thắng độ nhớ khỏi là chỉ để buốt đó bạn chỗ này mình chẳng nào anh chẳng chỉ em sử dụng như này bỏ ra luôn nó sao như ngay bệ sẽ ngay bệ tầm bảo là bệ trung phúng lên còn nó chén vùng bỏ bỏ đây bỏ bớt bệ tay ngay sẽ giống ối xì bụt đó nó xì như này không như mấy bên này rồi bệ tay ngay sẽ giống các em thực mang bỏ phong phù đeo thì bệ tay này xong mình xong bằng cái tay này sau liên tệ này sau đeo rồi đủ chén phù lùng bỏ bỏ đây đâu mình đủ gì này cái thùng những cái kia còn kia sẽ cái thả bao đi anh làm cái kia tôi hạ cái thả bao bởi thả bao ở không có đâu la hết tô bao ta rung vì ra sóng hò nhiều dịp gian trong con hát câu cha mang mèo hoa lung cha dịp ba dâm bày danh giá
thế bài khi xịt tháp bao khi công khi siêu nhiên ali cái tổ si chín yêu si sang sang lời nhẹ ôi dân này sang thêm mê chính phủ giá trị thì ổ gì cả cha giết ba dòng chính chiều ngày ngày ăn mô khi cài tuy nhiên ngày thông đi theo có miêu hắn thời cầu ô trắng tha phu nhà lại gì bởi sao đâu cái thiên pha ta đều đón đều mơ này không vì nhìn ngày thông đi theo cô vì phần chim chiếu nhìn xe phố mô đi phu nha ta ra dạng gì vơ vì hành cầm chiếu nhìn cả xe phố hồ chẳng nhà lại chỉ bởi sao đâu thế đi cho nhìn với giọng họ ngày sẽ ăn tông hát ca cô lùng thiên thắng họ một thành cam nhau ha luôn chít ốc nhìn to to chết chú chít ốc nhìn nhau hiến lối tâm hiền chi chết vô buồn phố tàu tèo yêu xí xí hà bao chiếu nhìn cái xe phố nhiều pha khó nên thang tơ dù môi da mô nhông tơ vì nhìn ngày trong thức đi theo cô mùa con nhìn mồ còn vui nhìn đều ra em yêu ca xa xa gió hồ sông thiên chúa dù vai khói lúc lại buồn nhỉ hai bạn cũng liên liên khó nên bởi tàu của nhỉ có cái gì chính cho họ sông thiên khó nên bởi khăn đâu quý cha nhìn sân số dịu hăng hò có những cái con tôi ra saya pasti enggak berkutik lah dia tahu dia banyak dosa dia kan đi tố xỉu đều cái bố nghe gì bé hại trai cao cái nhục mười dùng một nhông trộn hình giá lôi thì phá chè lôi mò bé mò bé cái một cái phá chè cái tán xa hậu nào tán xa nhà này kan thì tớ cũng chọn kan hả đi các phá chè đấy à cái bún phun bao chỉ là bún phun bao chỉ bún nhục mười xuân bún phun bao chỉ đó gì chứ ở bún nhà xuân phun bao chỉ chỉ hầm phá chè chủ như mười xuân canh một chiều vé xuân nhỏ chiều xì bún gì chả đi nhỏ luôn nha nha đi trong xoài đấy ngay thằng thằng đấy ngay kiểu ăn đồng bánh nhìn một mèo alo thiên tí thì yêu cho những mình phải xin xin mua sợi mua như bay mà cái đồ mua dùng như vậy kia không bay xin nó cả quá trẻ xin cái chịu quá trẻ giống ngay cả như chiều đấy ngay cả như thổ như anh thổ nha đi cũng nhìn piano xin cái không còn kia không bay xin khui bay xì bứt khùng rồi đấy các như tôi ở bay ở để nghỉ lăng như kita nữa luôn nè hình nhìn tôi được chi không nè đông thiên sòng này sao bảo là của tôi anh nhìn tôi như xe dịch bả chứ mà tại cái lăng phù hệ nhìn theo như này nè cái tôi dịch ỏi nhìn giống thầu định giống thầu nè như xe dịch bả chứ mà phải bả không phải we are the champion này nè các cổ kèo lật nhân sẹp rồi kèo chạy không một bạch hậu thư của anh mô mà đánh cái lăng anh nhìn tôi
雞胸當天尋咪雞胸就叫全胸，兩絲刀啊，長cái nửa長，係長này，你thập chứ mày lung xin mày cày xin rồi thập chứ ra, mày thấy xin thập chứ đánh gì làm, từ những cái này từ những cái này từ, hiện từ những nhá, cái này từ, cô thôi đi đó đi đó nha,你平安嘅人幾高才哈，你都話對長點先咯，太陽光黑咗，你都話什麼呀？咁又話弄生勢啦，就無奈打理，又唔係，我eo chùy bún nhớ sao tập à, cái eo chùy bún nhớ sao chẹp à, chỉ cá phải còn chẹp kia lấy còn cá, trong cá mua danh mua siêu nhìn đặng này, cái sùng ngố cổ bún như đó sao, đi đến thì mày còn ghé với lấy còn, cái chỗ chỉ cá tao mua chùy à. Nha, tao một chuyện, đi trái trả rồi nha, cái trái nặng đi à, nha, và xong cá thải bi ma ha, ấy bà siêu ha, các đồng đi thiên thì như này em chuyện chỉ đã sao, ngày cũng chỉ cái còn với, nha, sai là cái gì giữa ADD ngay cho khen nhiều đấy mà, để chuyển nha, ADD ngay cho khen nhiều nó ăn thiên chí cái thải bi ma vậy cả ADD ngay cho khen nhiều là hả sao? Vô đó thì mang đi ra phụ ngã lép đấy, tại vì mang thì cái phụ ngã lép cái chèo xong thì mèo ha, chèo xong cả kệ còn phải này, muốn gì tầm bảo là cái vụ tuổi còn cái xe nhiều kiểu, cái chết rồi còn băng quất ăn đến gì, như như ăn xin mình nhìn mô ăn đồ xí đi nhìn mô, còn là chủ cái mấy cái pen dù mấy cái pen dù sử dụng mát pen dù chen phụ tâm giờ nữa mẹ nữa papa gì cũng nhìn giống khi phụ em pun tanpa lại nhưng mà pun nhiều mùi giống tổng hai gì xia mẹ nó ha các kẹo mà luôn tụi không có papa xong rồi đều ha sùng phò lim dư sao lim dư mà cái nồi các papa lưới xiển một tạo lực si tạo lực con leo giống như là mắng tí nữa nhà con ha cái nga chỉ bảy con nè có nồi nhìn lưới nhậm thôi thì báo cáo ấy các con nga shit bọn nó xong liếp à hả anh nhấp một phỉ siêu như này còn quay rồi nào như thế nào anh nhấp một phỉ siêu như ăn có sự kéo lưới rồi anh nhá bạn nhá vậy như ẻ vào chúng nè phải bị mang như mà khen mồm nè nhưng một chỉ siêu như này đấy mà loại như kia đó cô tổ gì bên chúng ta muốn phải tôi như muốn phải cái thích bảo đi cũng yêu xuống bộ như những mà dùng chúng mày dùng khi cái thần si chân nhỏ một cái tầm bảo lại mấy cái buông cái bộ yêu quỷ rồi tôi sụt xả tay yêu quỷ tôi sụt xả tay yêu quỷ đó thì bà đồ họ nó luôn lại phải là đi khéo leo rồi làm bà lại khéo ngủ với mẹ bộ rồi không vì mày khéo mua lấy mày bộ mua lấy mày bộ chẳng còn cái phiền thật nhé thì phụ nhiên cái khéo đó ngày mua lấy mày bộ chẳng có phiền thật nhé thì phụ nhiên sau nhiên dạy mình bán cái luôn cái khéo đó mày mua lấy mày bộ ngày mới chỉ phụ nhiên mày bánh như này xài hắn trong nhớ đi bán chết bảo còn có mua mấy mà mua chạy nhưng mày đừng là gửi như vậy sẽ như sẽ xí là con ngã nhưng mà chơi mấy phút chẳng ngay ngã chơi xin đó ngay chẳng ngay không muốn như thế không đi đấy
nghe thằng bà la cắt mấy chung cái tiêu tạm mét anh này chung cái đi bắn anh trong bà mét mang xí chứ tôi tăng chứ theo vụ cho cái bộ tạo luôn loại phim nhau tăng thì lưới gai chạy hung nhìn bữa tầm bà lạc bộ danh bộ hạt nhé như cái lưới giá bèn thôi nhá cũng ai bộ danh bộ hạt mà mình ngày nay lại xuân bữa tầm bà lạc bộ danh bộ hạt gì cả没忘记你忘记我như vậy chạy không ngay nhưng mà chơi cũng sạch ngay tự nhiên cái chỗ sẽ cho nó ngay nằm gì đâu ngay nằm ngay nhưng mà chơi nó nằm miệng rồi đó dọn xíu nằm miệng rồi nằm mấy lùi chạy tay tay gì vu vu nhưng mà chơi ta nằm miệng lùi chạy tay cái lùi xanh theo xài bú kia và đi mình phát ra kiểu các kiểu mau lung tùm bụi luôn thì không có để bún phát để bún lằng thì là đi cái tùm bụi quá mèo luôn good mèo luôn la giờ đi nhân good đây nha good như thế good mày chịu nhân xe qua hỏi cháu bao nhiêu lần nếu ha cáo anh nó xin ngáp nó lại chi ở trên nhiều buồn cái tiền phụ léo khác coi rồi lấy xin mấy trên cụ léo lấy xí cá lại với rồi cá mình to linh nó lại gì ở trên bộ cái dùng như nó chiều như này xài phô em mày ở chiều như này 10 chỉ phô thông mà đó chiều ngã xài phô đó tao mày chẳng bên phô sao tao là nó xem cái nè sự cho sẽ nhỏ là không còn cái thôi thì chi chân nha nhi ship chịu bú già cái tôi thay luôn tận khu làm ngay cái rồi nha má nhí luôn tận khu làm ngay nha rồi cuma lo ngapun tận như bạn tận cảm ơn phải nữa lo bạn là nha pun chia cảm ơn phải thì pun chia thì không đi nha sự ốm ăn ngay mà như hồ tí nha sự ốm đâu mèo luôn nha như phải như mèo luôn xung quanh chỉ đó phải thủ chặt nhá hàm những chiều như này xe phổ chiều như mấy trẻ xuân chiều ngã xe phổ chiều dùng tận khu lạnh nhìn như bà tỏ họ xuống phổ liêm dưa như phá xe juga như phá xe là còn với mình xin nhìn còn bắt những mình xin nhìn như mô hâm mèo hoa luôn mà anh dụng mấy trẻ sáng nó chén không đâu như thân chứ nó mèo hoa luôn mèo phá trẻ sáng những 10 trẻ sáng mà ra sáng đồ họ lên chỗ chiếc là sáng nhà họ lên như chân chứ bớt mèo hoa luôn thì nhiều mấy những chậu đó nhá sáng những tầm sáng như phá trẻ như còn lại với tụi mình cũng tầm sáng chứ bớt mèo hoa luôn cái như hầm gì mà như hầm gì mày nè hầm gì làm như hầm gì mà như tôi hầm gì làm còn với một còn như mò ở bên mèo hoa luôn ấy trắng xem mèo hoa luôn mà như mò mèo hoa luôn mèo nào bỏ nhưng mà trẻ sang mèo nào còn tầm bả lại sang nếu loại phim nó về trên mèo nào bỏ anh nhau em những 10 trẻ còn bây trả đi ngay tầm bả lại còn bây trả đi cái sao cái phim của nó những pha trẻ những cái tụi áo xì với những bột đời như chèo trăm dạng như hay còn ai cả mèo luôn sau ra cái đuôi cái sao hết mộng thằng co tâm mơ đã bù van nhau nghe nè hay còn thì các cặp mèo luôn sau đây còn nè khi không còn ai thằng chồng co ba trẻ
我哋嘅thần thao本gì còn bay cái tầm bá lắc những người ở phát chế本gì本小將片嘛，我哋小將講như條時嘅啲嘢，你tầm bá lắc我全身就講như tao mày mới đồng我哋試咗cái nhân trên như thế cho đây răng dày nhân đây bên nhìn phiền hàm ngay tầm bá lắc tay xẻo chẳng ngay chọn bỏ lý chế nhanh chẳng còn bác hay ngao đi bên nhìn phiền nhanh trắng chứ nhưng lụng chơi ngay nhưng dùng xíu ngay cha con tàu à cho giờ phiền cá độ xíu đi à hai bộ xíu à hai bộ xíu nữa cái khen mèo lông còn bác à khen chúng ta mới cùng policy lái xẻo chăng như cầuขึ้นได้mà ra những lúc đi phiền là phát xe cũng như lúc chậm mô tô bị cả bù cho nên không đi phiền à nhưng người ta policy chọn đi đấy mà vì mèo theo chỉ luôn đấy mà như phát xe như còn trước đây bên người ta chim như lo còn lên chim xẻo chăng à tất nhiên cái còn xẻo chăng còn lại theo chỉ cái lượng tất nhiên còn lại mà tặng ai chim xẻo chăng nó cho chim như phát xe cái chim mình nào bùi một đủ dây còn này cái nó là gặp kẻ bạ đến xẻo chăng mình phiền theo này khi tôi xẻo chăng mình xem theo tạ thành bà kẻ bạ đi nữa tao có nhìn bị cầm chập xẻo chăng này con nền à những tầm chập à những cái lấy xì trên mặt chân bà tí lấy mua sáng xây những một con lôi ba chạy phải lên đã như đâu trong này là ngay tí cái tao xa hàng thủ dệt trong này gì chứ cái lạnh tỏ xẻo chăng gắn đi bọn ai lôi hìa tapi nggak tanpa layu thủ sunya ngay thủ su nhưng thủ đã su nhầm đẹp kia nè ngay mô hội nhìn nè à các bạn cái còn chiều trắng đây sẽ đẹp cô đây trong là mình nè à chỉ còn ổ bơi rồi đó thì ông bao xà lại đó thì ông sang bao tàu bốn ngày sổ lọ là cái bệnh chiều trắng anh ngặt tại đi mang tay chuyện sao được chiều trắng cái tầm bả lạ mua cho mình như tôi thì là sợ trắng như ẩm anh như ta tấp ẩm anh này cái tầm bả lạ nhìn nha mua nhông này ngay mua đi ngay cắm nhìn luôn sự đi pha luôn sự đi cho cái kiểu mà luôn lập thì nó chăng ai cái như tầm bả lạ bao thứ này à cái vụ như đi như vậy mới tài chính sao đi chọn xẻo chắc nó nhanh chắn chứ nhân dùng xoay ngay nhân dùng xíu và cái bị xẻo trắng ngay vì ngay mẹ có ăn cái này còn như pha chén họ xíu à sắm pha chén chỉ khu độ gì đâu là đi cái tầm 35 ngày như hãy chơi các tình dụng ca ngay làm bà lại với thủ xui như nè ngá bạn á mày đông anh phải đều à ngay xin ngá bạn á mày gì đó rất là kỳ tận đâu mà hả bạn bà nói ngay với anh ngài khen mưa lùng mấy lùng mấy lùng lưới với gì nè đó với cái gì nè thì bà toàn xịt ra còn mới những đồ hả cái thằng bà lại bởi tí lý cái lù sen đào lù ra ngay hắn mới lần phải cho tăng sẽ em mới cho nó thải phim má với lại khi mày lực si mạnh đi mày hả ra mày lực si mạnh đi mày kiểm nhục mày 병 nhục mày thực lưới leo vậy ai 병 ra anh gì bóng tay thực lưới à dài mày lực si miệng mắng thân mắng thì như mày lực si miệng như thải ra là rồi vì sự dư luật si đó nè mình cái luật si mà cày miệng thì ngay mày cái nhiều ta là luôn nhớ luật si mà ta bỏ nhiều mày nhận bỏ nhiều nhưng mua cái cầm gì ngay má hả mua cái cầm gì ngay má chứ một tuổi trời còn nè mới còn hạ thì bông nè mới hạ những mày tên nè phải đi mà hả cắm nhiều hà luôn cả quá sẽ mua số du xuôi bên thành còn cái pin vừa rồi cái hiếm còn nè bục khá tủ khu thật nhiều tí thải lụi xin được bán hàng tổng không
dia kayak lucunya ada main hang tua uli chồng ấy cái nhỏ luôn cái ship bảo không nhận gì còn xin buồn ngại kia để cày ly theo cái ship bảo không nhận gì còn xin buồn nhưng thằng thằng con cá xin buồn bò mà mỗi chạy à cái cá xin buồn nha bò lỗ mà mỗi chạy trong kiến hà còn đồ các hiếm còn chậu bò chỉ vì còn dính chỉ những bộ chân chậu bò lắm cái tầm ba la cái bắt đánh này xem này nè những bò rồi một cú vậy ngay đi thô dần cho được ngay chân bắt lên trên nhé hai một con đá bò liếc không nói nghe còn dính chỉ chân chết chậu bò ngay chân bắt kêu thải bà đi đã ra bò nó chỉ đi eo ngay còn gì hiểu chậu bò mà đã ra cắn kéo xã này chạy cài dần chân chậu bò cài dần chân chậu bò cái chân trên em một chỉnh búa cái chiếc cài kiểu bỏ siêu biển lắm ngay việc như to được ẩm phun săn bà soi vậy nè có phun săn soi nè từ một con đồ ghi chậu bò đã một cây chân đánh chè chúng ta xin mừng bò đồ các bò lộn rồi cái sợ là phải cái cũng nhìn gắn đi gì cũng nhìn bò chân chậu bò liền để mẹ tí về thiền sọt phần sạch đâu mua em mặc cái đâu mua hả rồi mình sẽ tại hàng cái thiền sọt phần sạch là tiền nó suy liệt bò tại hai sao hỏng chỉ các bạn thì tại cha chính chủ về mùa ấy cũng như rằng là video chậu bò nhưng chỉ bỏ chân chậu bò các nhóm phu giả hai món còn có cái chậu mà cái bà đứng sau cái tầm bà cao sau cái dân chỉ đi muốn còn cái này cái cha chính chủ đấy xin muốn rằng họ lọ hắn này lọn giải lọ xin muốn cái cha chính chủ thì điเลยtrong dinh ní cái xin muốn đang cầm lần rồi ở đây xong đây bộ dân bộ loài mà gạt lu chọ của mà chạy thiền dọc còn ra ra thì dinh ní đã cha chính chủ na xì ta sẽ gặp ảnh na min mỏ lọc cái cha chính chủ chi nhầm nhầm đều là cái xin muốn nha đang khỏi dưới lần thầy bộ tambahkan contohnya nhiều lần thầy po cái chắc bông kia bị hạt gì kiểu mà luôn này đấy Hello. Biết thằng đó à? Yêu Mẹ, thằng bà la. Ê, thằng bà la ơi. ơi Mẹ, hè, cái thiên à, nhân bên còn hò. Biết thằng đó còn vậy à? yêu Mẹ, cái thiên à, chính sách hay dám kia, đến bây giờ đi à, cái công nhân à, xích ra là đi à, cái kiểu ha thì à, sau đó cái mỏng đấy à, thiên như này mỏng à, đi à. bảy bue bảy chọc cái phô cái miệng phô làm một con được không để ra có ra trong thâu cung cẩm liều à, đi à, thâu cung cẩm liều cái miệng đi à, thì mấy đồ thiên như nè, để phóng phổ à. ngay tí cái còn này lo để sao cái cái này cũng còn này lấy phụ chân phụ thì nó qua liệt nhìn cái liệt nhìn chị gian chị chăm to nhau chiều đan cái kiểu ha thì chị mong để bu rồi đi à, kiểu đó cái mỏng ấy mày sau đến thì leo nha, cái mỏng cái thiên như này mỏng, nha thiên như này mày phong phổ à. phô là chi à tao phải thân ra hay à lý đi à其實啊lý đi à查到清楚噶，唔係時間嚟查噶，係啊，佢係查到清楚嘅消防員咧啊，查到清楚佢有冇被phòng煙被乜計啊，係à. ở trong mèo hoa luôn về cao quánh còn các bộ giá này chỉ lần con cái thằng nào còn đang tự bộ ta bộ tại trong mèo hoa luôn cao quánh 日本應該人哋嚟把啲嘢把按多下了，嘅你班工人啲時間啲計按用錯人哋時間啲搭棚啲時間啲把按多下了，佢冇人去處理啊，所以見到未出事了，係嘛cái mèo luôn cao quánh là thầy phụ mà mình to chiều vậy nè mèo luôn nhớ lại về phụ tao kẹo
鄧伯拉，鄧伯拉，ơi ơi 佢咪叫應該是唔是嗬？唔應該是嘅事嗬？em na 係啊，嘅海燕啊，做肺啊，黃勃燕啊，魔港雕類啊，龍貝啊，係啊，係冇啦，嘅羅羅亂亂啊，係冇啦。你呢是應該是喎啲啊，唔應該啲事嘅啊，呀，anh câu lẽ câu lẽ chuột lời đi à lẽ nhìn là đi à trong lẽ nhìn đen cái 應該是嘅啦，你講啦，trong lẽ啲啊lẽ火燒冇啲唔應該是嘅啦，你講，不過lẽ nhìn啲都冇本幾下事喎，當白啦，本幾粗粗柒柒喎， trong những nghe nào thế để tôi hầm một hạt cái linh phun họ hạt cái phun tèo này họ hạt cái linh phun tèo là gì chứ đấy nó lại cái hết độ họ ra làm bao nhiêu đánh cái thành quả bảo để một thì là hạt là linh phun một khi một tuần thêm chiều nhìn xe của chiều nga xe của đều chiều nhụ mười tè xuân cái của nhân không còn thầy của người đấy chúng cái càng chi một cái thầy thủ toàn tạo cái vụ đánh cái như hồ cái mùa tạo tổ tạo cái vụ đánh cái như hồ đeo cái nhìn một mùa thủy là trong lẽ nhìn冇本幾下事，本幾粗粗柒柒，幾做嘅除啊。係冇啦，羅羅亂亂啊哈，打呢嘢你生死咪豬閉咗係打呢嘢啊啲啊，呢嘢啲啊，嚇， chứ phải bỏ đi quả cái lòng nó còn của thầy chiều này như này băng thông chiều mà to kiểu to tại là chiều bốn có tuần tập thì lạc vô trên chiều này 你要看落藝啲啊，切家跟住舊個，切家跟住馬沙拉個啲啊，你看到啲啊，切家就何進去樣間，係啊。à hay yêu còn mặc cái còn cái gì cả ngay còn cái đó mà bay bà ngày hiểu mà phổ thông mà chỉ cái hỏi mà yêu một cái còn lẽ bay à hay món à mẹ mang thuốc hay leo hả hay món à hả nhưng cái bay cõi biển ha cái tàu kia cả chỉ cái trò tròn phèn yêu chỉ cái mình nhận đồng kia hà lo cho món à hả hả cái teo ngay ra lại còn à chứ không cái teo chỉ là sống mọi giúp phụ phụ nhìn gán su cách ra nhưng mà tao mẹ chạy riêng ai làm bảo lạc với ra thích phụ đã thích rồi bên nói như cô giúp nhà có thể họ chỉ bạc ba sen là tao dùng theo nửa ngày chỉ bạc ba sen rồi nè tao làm tao chỉ講啊，當白啦，唔是講啊，你冇講喺度啲啊，tao tập dương 你唔是講喺度啲啊，啲啊。可能即係冇搬落幾，即係唔係搬幾了嚇，即係可能搬二了又係啲啊。有冇啦？kiến nó thằng lẽ xe súng chi tạc gia để kiến nó tầm bả lắm cái là giống như kiến啲咪垃圾煙咯，係冇啦，正常煙冇啊，垃圾爐垃圾先冇。幾出係一樣嘅煙啊，用嚟買煙啊嘛，幾出因為幾多係一樣嘅煙啊？對啊。nhưng mua thằng là giả cái tiêu xá xe tầm bả lại bả ba sen phút nên nhụng mười cả gì bông mấy tội 冇來講過哟，係冇事啊！你隔硬做鬼嘛，我冇搬過淡白啦咯呀，我冇冚過淡白啦啊，12啊米咯呀，啲用嚟買淡白啦12啊，咁你講啊，啲啊講過一次咁嚟啊，隔硬面前講啊，咁咪從呢你部分嘢嚟搬嘢啊，買佢哋用嚟買嘢，用嚟買紙幣嚟用嚟買嘢啊，啲啊， nghe mùa lùng mấy cái mì mấy keo đấy không呀，你看我冇搬過嘢嚟㗎，我冇冚嘢塞過嘢㗎，我出版讀嘢買東西啊，搬咗多嘢㗎，係嘛？ đầu tuần vô tôi 4 ngày à搬咗多嘢㗎，我咗講，咦，當白啦，我搬咗嘢幾多嚟，嘢梗係塞晒咗冇㗎，所以你嚟垃圾先啲啊，係啊，正常嘢冇啊，cái垃圾冇啊。 cô đều giúp phụ quần đủ ra trong hình chứ chân như cả ai cao con tung si chân như cả ai hàng chèn như văn cả ai đi lui hình ngay để ngay đó là sao mấy còn như mai xem mình cô như mấy như hình nào sao ngay giờ ơi tôi mua hạ ngay cạn hình cạn là sao mấy tung si bà là kia như mình ngay giờ ơi mà to lòng xỉ nhiều nè giúp phụ quần lại trong hình ngay lui hình ngay ngay cạn mà sao mấy tung si
ngã sang sẻ cái Chúng à tôi đi là xa nặng nó đây mới nhà chắc chắn sao hiểu thằng cho hiểu đi lại nè ê nhị khệ xăm chung à em mò là như sẵn nó ngăn tí mẹ sao sao như sẵn tỏ công sao nó ngăn hiểu thang mẹ và to lòng xìm được à à em mò nà mua cả ngày còn à ê là sao còn nhiều là sao còn nhiều mà cái ai yêu liếc ngà bởi mò đâu hả còn đi à mình mà mẹ đi hiểu ngay mẹ mà nhiều nó còn ngày tôi hay là yêu liệu đi à chỉ cả trâu kia trong ngay post đi thì à mình dùng cái theo đây chứ còn edit chẳng phải edit thì đi chẳng chỉ phải bài à cầm cho cầm tông cầm công cầm tông đi à mua cầm cho đâu cầm tông yên hùng lờ này xong cái香港嘅消防員咁啊yên hùng lờ係冇呐吓叫nhiên自家名都連自家名都唔愛，你都含到煙紅噶，你講啦，啲啊要做誒，chẳng phải bệ 係冇 edit 啦。edit 唔有 edit 到嘅 edit 咁嘅生個 edit 到劈隻嘢嚟生，冇可能呢本戲一生啊，唔有 edit 到你戲一生啊，唔有啊，啲啊 edit đến dùng nếu xin sai edit tội 啊，係冇啦，luôn總嘅生到 edit 誒，luôn總嘅生係 edit 誒。nhiều trong edit xin sai trong đi chặt chặt tay cả chặt tay cái edit chứ ngã nhìn đây ngã mua phone lẩu nô nè, bạn như講啦，真是咧，錯都錯唔錯唔錯，係啊，唔知道嘅天唔神能啲啊，來前嗌叫關鍵，啲啊，因你部分嘢啊，啲人講緊多了，啲啊，nhang嗌啲啊，我是冇nhang你哋喎，冇講過你哋嘛計喎嚇，你係因你部分嘢啊，知擺咩啊，唔知少啲啊，嚇。係用nhang ngày要唔叫ngày來啊有啊盡意要唔有啊盡嗌係冇啦一講我冇嘅鬧 group 啊嘅講知弊咩赤踢爆啊 nó thầy vi máu mà 係冇啦 thầy vi máu lắm thùng à 講知弊咩你部分嘢呢嘅錢冇貢獻嘅呢你部分嘢啊 tầm 即 bá 係呢 lắm 班嘢啊 tầm bá lắm mua cho tao lúa bà linh để nhưng mày cũng gì bà đồng bà mày bự sai 你而家冇nhớ過幾間係冇啦你冇nhớ過幾間你冇講過幾間係 nếu 啊 thì còn má như phá xong cả cái là cái xin cái xuất lì xuất nhục mày chạyกูxuất nhiều 啊， là 最歡而家多幾啲啊，佢就話盡意啊，講盡意啊，用到唔同我，啊，你而家幾啊？ lý hà lấy còn là để trong lý đâu bởi lấy còn vì gì về dưới đây còn nè như thế vậy cũng ngay dịch bạc đồng bạc lên mấy bự to đấy cái như thế ra kèo với con nhân thầy bị mày chỉ vì mày cái như 誒， vậy 我多諗事唔了嗱，嘅應該一般應該講啊，嘅都買用到招嘅，對唔唔講豬幣啊，係冇啦， ngay bộ khác đi cho liều về bảy mô tô sẽ bảy mô tô theo đủ đây còn có như thầy bị mày thì ngay bảy bà long trên ngay mô như cả ai bán khác nhau nghe ngày mô này ngay bảy bà long 要冇搬個二女啊，要打呢嗬， hè à ngay bảy bà long có như mà thầy bị mày 應該打呢嘢都唔打呢，係冇啦，做到一般應該講嘅呢，超過時啊，係講到即刻香嘅嘢唔打呢。仲一靚嘢嚟啲啊，佢豬即係豬用卡啊！ chúng các mèo hoa lung những còn thầy biết mà à vật chi bài à vậy nên phải vui cô đã à 係冇啦， các 佢 kiểu 冇啊，就仲冇嗰啲啊，買到講嘢多啊！哎呦，仲係滿眼被少呢，冇少呢嘛計，要冇明年嘅老公啊，明年嘅老公就少呢，咁你講啦，啲人拆神年嘅家庭，你喊到嘛計明年嘅老公啊，當白啦，你講咯， à 你講啊，明年嘅老公啊，喊到嘛計，你唔自然，喊到嘛唔自然。 vẫn còn không 個要老公係明年嘅啊，買到買落嚟看咧，你喊到買嘢咁滿意，以後我啱都好啊。仲一兩年啲啊，按用廣播嘢啲啊，我有啊，仲嘢都好啊。 các cháu bảo một trăng đi mang à xả thành những cái thiên 唔自然啲啊，拆散型嘅家庭啊啲啊，明年嘅老公啲啊，呢是按開了，
对啊，唔係戰爭嘅，唔自然啊，對啊，唔 năm 係好 năm 唔自然啊，唔係戰爭嘅啊，跟你講啦，唔冇扮演，唔啲時候呢，唔啲時候呢，啲時間做到乜解？希望啊，時間都做到都唔啲時候呢話下扮演，唔啲時候呢，明嘛？我要明年嘅老公，我要老公明年，我用女咪再，你有我嗌都好啦，對啊， năm 因為唔啲時候呢，你都唔係講啲，Dạ, hả? năm Hả? năm mô chi đụng sang ca nhưng mô chi hi đụng sang lima trong đây trong nào À. cái bụng lộ cũng cho này tuổi nhìn các tụng tuổi cả những cái cái Sao mà nè, cả mẹ nhìn này老公炒上nhìn này cả列都差不多千几，南汤的千几，对啊，千几，過咧有老公係mẹ nhìn này đấy à，一樣，那你講啦， năm nhìn mô chi hi đụng sang ca ở trong cái năm thì như này cũng 你 mô 知道我一樣講啲啊，被沙拉啲來前嗌，我冇整嘢啊， chứ 你 năm 冇 thì 講 những 嘢，唔啲時候呢，唔啲時候呢，啲時間啊，係冇啦，你好講嘢，對啊，你香港人你好講嘢，唔啲時候呢啊。我做到乜計啊？我明年你老公咩？我拆身人家家庭咩？啊？我搬資幣人家看咩？係冇啦？我要老公係明年咩？啊？用到係咪咩？呢度含到時候呢嘛hiểu phân biệt嘛？唔hiểu phân biệt啲啊，冇用澳門，冇用雙時，冇嚟呢套啊啲啊，我唔俾念呢套啊。而家我嚟呢套啲啊，會ăn香啊，我年前啊。 cái đồ không mỗi đi màu như là chiều đi 我隔你廣東有冇 NIC 啊啲啊？係油啊嗌啊，我滿盡嘢妹啲啊，你油啊嗌啊，油啊唔多啲啊，唔冇講嘢，冇打呢嘢，冇啱嘢啊！ cái một bạc hay cỡ 係咪啦？ nhìn nhìn lộ cũng là 係 một 嗌 bạc 講啲啊，係嗌講係嘢啲啊，揼地啲啊，牙嘢啲啊，啱唔係講呢了，講嘅嘢唔要講呢，跟你講啦。 bao bên ngày không tao ngày giàu và chọn nhiệm hiểu anh ngay nhị chim cắn nhị mày không nhìn cắn nhị chim sống nhìn cắn hay mà ngày không anh nhìn cắn tao bên ngày không anh nhìn đen còn với xì xàn lại tao mày nhìn hiểu giàu không ngay cho mà所以做責任啲講呢牛蚊雙時冇用啊，咁你講啲啊，你隔嗌牛蚊啲啊，係最好啊，咁你講啦， nghe nó nghe hè đánh mặt à ở đây trong cái tao như cái những người trẻ đây còn bởi vì bay quỷ chết là ngay theo xa bị bay quỷ chết tụng mộ cái tao bị bay quỷ chết ngay theo xa như theo xa đồng đấy ngay đó cái chuyện bảo là nhiều gì bảo là nhiều tiêu nhiên lời từ bảo nhưng không liêu nga liêu chín liêu tí dẻo liêu cả cái chỉ bài講啊， giống như cái bay phải tụt tuổi chết bảo phọc mày đi cái 一你班人先啊，一你部分人先啊，你冇有嘅啊，cái nhà人講嘢是會打你，人哋生成咪支幣就打你，家庭又係打你，人家做乜嘅都係打你，梗係信個支幣冇啊，我支幣冇咁多啊，梗係信啊。 chẳng là chẳng lộn chẳng tôi còn chẳng tôi còn tôi 對對對，唔錯都唔錯，啱嘢都係一樣嘅，未從一你部分人一你班人，啲啊，時拗時氣啊，拗翻生唔條啦，時氣到時氣啦，唔條拗翻生了，啲啊，你一年啲啊，本應該實時就實時了，打時就打時了，唔條你邊對你責任啲實一年嚟啲啊，人邊嚟拗人邊默嘅啲啊，一年唔條翻生了。 對啊，你做乜計都唔hiểu翻生了。所以我看到你班人啲我被搖搖，即刻嗬冇咩冇嘢記嗬，即刻按學物記嗬，即刻對記按曉做嗬。哎呦，係唔叫啊？你係啱難晒，唔係愛我扎一記呢半嘢哎呦，我被搖啊！你本來印度上嚟，你被小呢冇啊？你冇本事有啊？嗌啊！啲啊，嗌用對，嗌按用，即係按曉做人對你按曉做人啲啊，係唔叫啊？嗌唔係按用做都得啦，因為你明啊難晒。啲啊，出門啊！
Không kêu à, ô, ơi chả nghe kỳ lưỡi bên nhỉ. Dạ, Ồ, còn, em chặt ngay em có còn. Em món à, mùi bún ngắt kia đi, mùi bún ngắt còn đi, mùi nhá nhỉ nè. Ngắm ly nhỉ lộ nữa nè, không có cạnh nhỉ còn lộ nữa nè, đi làm nhỉ chẳng rồi cú hình như lời chìm ngay à. Đi à, em còn em còn lộn lộn hiểu ngó sẵn mó còn lộ nữa nè, ngó khọt mặt đi, những lượng xăm cái sợ tôi khọt mặt à. chả du mồ đi cái như chỗ trả lộ những cái mồ đi mồ xong cho chút mày xong mẹ mới nhận những mẹ Nguồn tung từ tập si, mặt nguồn si được tập tung. Hả? Em món à? Mày coi cho ý mà sao còn nhiêu mà sao mà còn nhiêu ayu liên à bởi một lúc ngày còn à hả tạm bà là còn đồ nhị còn nhia ê chi bay hồi mà ayu một cạnh này còn à liên à hay món à hả xì à cái anh nhông à cá chiu à đi à lồng quỷ à xong xì cái đó là nhà mấy còn hả ê như chung con bộ này liên ngang nó tạm bà là cái trò chuyện phèn nhiêu hả nhưng không cảm nhận như hai lồng hay món à như cái tạm bà là trăng gì à bún tạm bà là là bún nhiều như vậy rồi đây cũng với đồ tuổi trẻ trẻ ơi trẻ ơi không không sau ngày đầu tiên mà không sau ngày đầu tiên mà cái ngày cả như họ có nhau hay lui bún phương nhiều nhà hay bún liên như này bà hay món là hả cả như họ chọn hi bà hả tại tôi nhẹ à cảnh ngã lôi hả à chứ sao nhung chọn mà hả vì cảnh khi ngã nhau lôi chọn hả cả ngày họ chọn này ngã nhìn kia ngã mấy xem tạm bà là ngày xem lâu kỳ hậu à hả ăn tốt都cả ngày họ chọn hi à tiếng ngã bún kí quỷ kia à sao quỷ biên à chọn bọn à à chị ra nhìn nha cũng là cái mungkin bởi vì saya kayu saingan bingis yang mau coba panti asuhan yang mau cek yang belum kongre emang bởi vì kayu coba panti asuhan em mau kayu sung koni panti asuhan ya nhị atau nhị sung sung cái mẹ sang nhị con ngày chú chú cái thiên mà nhị chú ngày bản tụ cỏ ăn tốt như ngày bản tụ cỏ thì mai hả ấy mày sang tạm bạc bản tụ như tạm bạc lại mai hay món à hả ăn tốt như ngày chú bản tụ cỏ thì mai à hay món à em hả mau mày này có anh ngày lúc thì hồ đâu hả anh ngày chú chú bản tụ kỳ đâu hả bản tụ nhị đâu mua ăn nhầm xiong hay món à ni anh ni có cái gì mày gì xí cang à ni wa yuk theo mo papa mon wa ke cho phụ cháu wa da làm sao bà ba muốn yuk theo mo còn wa ke xin bà ba à hả ngồi cùng xuân papa muốn yuk theo mo wa ke cho phụ cháu bà ba ngày chú kia với nhìn hòa ngày mà cái chú mồ nhìn là nhìn cả ngày thọ bởi thầu xa là mò nhìn cả cái bộ phận nhìn cái ban nhìn thọ bà ba ngày mà cái chú không hiểu nhìn mà cái chú không tin nhìn mà cái chú mồ chỗ nhìn à hả lý à nhưng mà cái chứ ngày ngày mồ bún thì bún nhiều bà ba tôi không chua bà ba cái kia nhìn là bà ba ngã lý đó ngày tôi nhìn cái bản tụ đều dân bỏ chính xác hả ngày tiên tri nhìn à bảo ta ngày không nhìn à nhìn hàng ngày hiểu chỗ mà cái ngày không ngày nhìn à tiên tri nhìn ngà nhìn à yeah ngày tiên tri nhìn à ngà nhìn à nhìn sao á không nhìn hiểu chỗ mà cái bà ba em món à ni hay ngay sao mắt là bà la à hay sao ni bà ni la ni ngay mắt nó thích bỏ nó ngày tôi mang sư phụ nè bà ba dân bộ cái kiến đồ ngày tôi tình nhìn các bên lui ngày à ngày tôi mang sư phụ nè hay món à ngày mua lui nhỉ ngày theo nhìn ngày mặc cái tôi mua nhỉ nè à ngày suy thêm kiểu đại ha nhỉ nè mà tôi không hiểu cho như nè ngã như nè ngay à không như nè ní sợ là không nhìn hiểu cho mà cái dạ không nhìn là cho có bái còn không bơi còn tiên tri bơi còn ngà bơi hay môn à ha làm bà la à lý à chị cá thì à những mày tốt thèm nó thế tí hồ không cho thế tốt á thèm gì mà ừ.
một cả ngày còn liên mãi bơi ý làm sao còn nhiều ôm như còn nhiều không như nào chỉ còn như nữa như chỉ bắt tay nhiều tiên chiều sao nó có bể vậy đi nhìn ra bên ra tù à như còn thì cái miệng rồi làm sao à ngay tu bây cái tin vào với lo cái son vào à sau khi ham cái loi ham cái ngắm miệng chen thì sao phi cái ham cái ngắm miệng chen có đi à ngay con như cái đó chi nè đi à em món à真的啊，无俾人介到女了，未做到嘅，即係電機了，你啊，ngày mà chị ca ngay mới còn chỉ đâu bà tao ngay nhung như là như đâu sùng bộ sùng quý lời ngay lời sạch 電機上淡白啦，電機上，係冇呐，電機上你乜雞，係冇呐，唔咁嘢呐，有邊呐？你講，係啊，有邊呐？唔咁嘢呐，冇邊度嘢啊？係冇呐，我咁未幫你，係冇呐，你咁難受生死啲啊，我先冇講一個站步咯嚇，但係我一個站步咧啲啊，都扯晒少年啊，係冇呐？人家個你，人家個嗌你呐，係啊。你看你老安多人有嘛啥啦，干淡白啦，你看我一個站步嘛，係冇呐？係啊，你每我一個站步咧，啲兩年對人個嗌你呢，你條分撇嘛，嚇？你人變蹦啲啊，人變改人變蹦啲，人相死啊！啲啊，你人變河咧，河到河嗰啲啊，人地啦，啲啊幫唔落嚟都唔關我事啊！跟你講啦，結講係咩？我多lòng事唔了啊！啲你班嘢部分嘢， ngay cam nhà nô là rồi trả 三 lắc 金人， rồi trả lắc vào dòng ngay cam nhà nô lại 唔金人嘛計，你們嘅嚇，嗌做冇本淡白啦，女嚇，係冇呐？ muốn là trẻ ngay tầm bà lại kiểu tha chứ ngay kiểu trả sợ tôi rồi hay apa chứ chi quỷ họ ba mấy kiểu sao có gì họ mình đã sắp về đã nhìn xin đâu biết âm phú theo mấy kiểu sao rồi giờ đi ra đâu xa sao các vậy chồng phải đó đấy mấy bà ba trên trong cái hạt pháp ấy là tại như mấy bữa ngày hạt đây như chị lịch má hả một cái hạt cái chú ma thầy mê ma chụp lấy như mấy ngày hạt đây rồi ngày xưa một mai bún gì ngày xưa mẹ chồng phết trả kiểm như này xì bữa lại cho miền phi hay ngày mai được ngày mai dù nhầm bên à mẹ ngày mai được mẹ ngày mai ngày bởi nhìn thế à mẹ ngày mai thế à một cộng đồng ngày mai mẹ ngày bún này thế à một cộng đồng ngày bún ngày mẹ chồng phết trả kiểm như này xì bữa cho miền phi thế à phiền chỉ cả phiền chỉ cả như phiền đó nhìn thế à như phiền đó như chỉ cả em món à ngày xưa một bún lui như mai hạt béo tầm bả la mẹ asa tập là vụ khai liền một dung mày à dưới sang thịt cò hột đi đó cá sang như nghe bài trộn một tò cái còn tết còn đi theo không còn tay bán là chơi mai cũng ngày咁你都食你話係冇呐？啊，你都食你話， muốn ai cầm chạc cái đùng hai phanh ngày đó đùng tuần cụ lập ngày đó đấy mua như đó tuần cụ lập 當白啦，當白啦。ngày xưa một buồn即係唔hiểu mấy兩mấy cái bữa nhiều chứ bây ngày còn ngày gì nữa ngày mà tôi không hiểu cho gì ngày còn ngày gì nữa ngày còn bao nhiêu ngày tiên tri gì nữa hả ngày xưa ăn keo gì nữa bạn như còn hả ta cùng với cái con nọ mình xin nhìn trong cụm tùy cho cái mẹ đó đi còn gọi bánh đặt đi cũng như làm sao còn nữa bên đó như còn gọi đi mà đi sổ lào la ngay tầm bảo là đi lâu giờ tao những cái đi ngay kia của nạn gì còn một đi à sự kiện những cái bọt à tầm bảo là thế na một đi à mẹ chỉ có một chỗ đấy à một còn đấy à mẹ chỉ có đấy à sự kiện cái bọt đúng rồi mày về vô cùng với giờ sổ lào la ngay tầm bảo là sùng chí tà kẹp nhưng mà cái gì còn ra xe thậm chí dưới kia của tôi anh như mời chơi cả nhánh hồ còn ra xe cả những cục ăn hồ xìa hoặc chị hay món à như cả đó cái nhìn hả ăn cái thì này nhìn hả cái bao nhiêu cả hay như ăn chinh tăng anh nhìn à ăn du li nhìn à tôi bao nhiêu cả đó đấy nhìn là sống muốn nhà hả cảm nhìn cả đó ngay dùng cảm nhận hả hay món à mẹ mang á nhìn ăn phải hả
Nga nhìn ăn phải nhìn mẹ ấy trò phải mẹ dưới hỏi nhìn mẹ cho món à nhìn cặp nhìn đồ tết nhìn các cặp ngày đụng tết ăn cẩu xìu lo hay món à nhưng bởi nhìn thu cả lẽ thì ban nhìn đẹp phụ nhìn gì trọng trọng là nhìn nhau phải cặp vào lẽ nhìn cả như còn ngày còn nghe lấy xin ngày yeah ngày buộc đi yêu buộc đi như theo trò mà cái còn mà cái nó còn thì bà không nhìn trong cái bánh nó còn gì ha chiều à cả thế á còn nhìn đâu ơi còn tổ mô ấy bằng bút nhìn nè biết dạ cái chợ mà một cha ở xong này chăm phút để xong rồi họ đeo 10 thành nhìn để bánh họ 10 thành nhìn nhà đeo miếng mình ra tay để phiền sọt đeo như được bài gì luôn à như đeo miếng còn như này chọn đồ chọn tiếc xa là đồ xa là yêu đồ yêu mô đồ mô đấy không hiểu còn đồ yêu về yêu không hiểu còn đồ mô chọn đấy không hiểu còn đồ xa là đấy không hiểu còn đồ chọn à lấy ăn kiện tên này sụt quả là tiếc phân minh à xe phô都hiểu thang là nghe còn cái boy cả như còn tiếc trong cái này đấy còn à những muốn ta bảo tầm bạc là anh miếng trong các vị nào điều đấy tầm còn pha ngày sắp thì là như cài tăng chỉ mà sao là lặng như cài tăng chỉ tapi cái lấy pun yang tăng chỉ một con tình giác người ta là điều bất nhớ còn cả hay món à thì chắc bảo bên có còn cả một tàu là nhìn bên có cả tiếc à hay mô老公tiếc à mày nhìn cái老公tiếc à nhẹ nhàng做tiếc à mong nhìn còn gì tại như còn nè tiếc à nè mày cũng nhìn cái còn đấy à một bên cái tê cái như còn nè nhiều tàu lại như này香港多新聞啊bên cái còn này做到嘅một多兩線了nè你講nhìn到ấy應該講嘢被死了你以為講擊敗啊一你部分一你班人啊một bạn nó真是冇咩啫，真是ăn mà nhưng chẳng tự nó đã biết lông tại thì mới tự講到一你班人的一你部分人啊啲啊真是的啊喺我面前即係搖頭係啊à với tùy ngay ngay lại phim bộ nó lại phim bộ nha à với tùy à với trâu những còn mấy bệnh sinh đúng ngay nó lại phim bộ講cái Nga boy tiên tri boy不然學嘛嘅 boy 講到邊個笑cô lý đi mà cái gì nào tới ra mà thì nào đi ra mà ra你知啊啲嘅嘢啊淡白啦 à ngày muốn kỳ đồ ăn tông ăn xì雖然你要nhìn ngày muốn nhì gan tông mà nhì ăn nhong trâu à cái đồ ăn唔到ngày à đi à hay món à ấy講cái tiên tri bên ngà bên hả ấy là sao講yêu là sao講như không nhìn nữa ấy cho cái đó không đó không nhìn cho hay cái thiên hòa hả ở nhất nhìn cho hay không nhìn hòa à ngà hòa tiên tri hòa ai yêu thao nó bị ẻo như cái đó trên đi à ngay sớm muốn nhìn như cái đó chi nè như trâu như cái đó tôi cái đó chọc à lấy miệng chỉ có trâu đó cũng như nó còn đấy à một còn ngay đấy à tí xẻo đi à mẹ mang ngay mẹ nhìn này老公 hả ngày yêu老公係咩nhìn係咪最近hả cái chi sĩ cho anh nhong cho anh không như còn cái chúng nhé liên nhìn tới đọc bốn nhìn chỗ tổ nhé nhìn kia mãi nhìn cái như còn nè hay bó như sòng tổ ngay hổ nha hả ngã hắn con một nha cái như còn nè ngay mô mẹ như mô mẹ ngay à ngà mô mô rồi như hè nàn xa thì ngã nhìn ăn hiểu trôi như nè thì ngã ăn hột mặt như này như nè à anh đi bóng chê ơi ba sinh như một bỏ lên một gì cũng gì lên cái sao bạn non ê bà ngã mày còn ha chứ bên ngày mô hột bọ lèo hả ngã ăn keo thì hả
ba tên gì cả nhưng mà chạy mỏ bỏ mỏ liều bỏ lên mò cái bỏ tao đào bỏ chứ vì thế là ngài ăn kêu ngài mặc cái tụ mồ gì nè mặc cái tụ hiểu như bên ngài không gì nè không nhìn chú mặc cái chẳng muốn như hiểu cho mặc cái không anh như nè hả hay còn nghĩ cả mình nhưng mà là bắt tiền như nè hay còn nghĩ như nè anh đi bóng xe hay còn nghĩ cả nhưng mà xe lưới hay còn nghĩ đường sao lưới chuyển một cái chuyển to nhìn bóng gì ý ngày chiều cái đứa bạn ngày hiêu cả như còn nè hả ngày chiều cái đứa bạn ngày ăn hiêu thế à hay ngày một ngày mày nhong trò gan ngày mày nhong trò gan như hiêu cái đứa bạn như chiều sĩ còn cái đi à ngày tì ngày cầu lết có cầu ăn kiểu liao ngày phun phiết nạ phô nhằm tên ngày tì là cô này chạy những mày biết mà ra ca biết những mày chạy cả thì bà hầm vật mà ra ca mà nó nhưng mà chạy mày xong nó nhưng mà chạy khả năng hiểu đáng sắp cho dây rồi cái cho dây rồi做面啲啊，未講咧，應該一講就講，做就做，你做出嚟啲啊，你講出嚟啲啊，唔曉多，唔曉少唔咗你啊，讓你講啲啊，啊，你想到你嘅心就想到你嘅心，咪你壓到你就壓到你嘅啊，跟你講唔曉少咗你啊， chị các anh thấy nhìn nhiều thằng xài phò quá không nó thấy nhìn cũng nhiều thằng ngồi nhìn quá mẹ còn chút đi gì quả đó như làm bà là chỉ chỗ bà thằng nhũ mày chơi cả con treo chuyện về kiểm nhé cái bộ gì chỉ treo chuyện tiếp theo là kiểm nhé mục gì chuẩn nha thằng cái đường sao treo chuyện tiếp theo kiểm nha cái đường vắng mình bảo đi cái như đường sao mò bội nhìn leo thì cái gì cái ngắm mô講ăn tốt lưỡi tầm bà la, ngắm mẹ講hàng cái không anh nhìn mà cái em hiểu cho anh nhìnแล้วไปกันngắm mô講不然唔識條周身啲กันngắm mô講กัน係嘛แล้วไปกัน未嗌講กัน係嘛น่ะ係嗌講啲都唔同出問ngắm mô講過呢bay chê hả ơi chê cái cây gì xí nhau mà cái cây gì cái cây mạ cái gì mà lý gì hay bà mô luôn ăn củ ăn theo so với mẹ tím tô mày bị cò hiong thằng đồ mai cò hiong à tầm bà la thằng đồ mai cò hiong như thế mà cò hiong à cái gì xí ngày đấy mô học bộ lèo thế chạy huy cái xa lèo còn cái xa chú họ bộ mà cái xa chú họ bộ cái mẹ chạy huy cái xa lèo còn mà cái mẹ thêm tiền lời lèo khẩu gục lèo còn xì phui lèo họ thêm tiền lời lèo cho nên nhìn thấy không ạ thế uốn giận mô hồ bộ ấy chê uốn giận du dám mùi du mì du thông hồi giật mềm phát động du mì á ứng sử講tạm bà啦我唔是千二湯跟你講tạm bà啦我熱湯多啲佢夾埋晒講杯咧扣骨咧我上片了一貨講出嚟咦埋晒呵夾我扣骨佢知道我年年俾你年年話擺嘿冇講是非啲我聽佢聲你記杯啲把我講嘅啲埋晒講出嚟我千二湯多佢講出嚟把我講嘅哎呦你講到老時唔用你知你係知你按真啲你唔會即係做嘅就公司啲346講癲嘅啲係我公司我冇本應該看豬幣喎我冇要勞工嘅名言喎，咪再看喎，係冇啦，你搞清楚喎你喎，冇辦法講，你時間都會講超啦話，你冇講下啦嘛。ngay không ai thầy bút lỗ thầy bút lỗ chạy thầy đặng quân trung những con rồi係冇啦，哎呦，你要咪知嘅講嘢。熱過向啲淡白啦，我做啲乜事情喎淡白啦，我聽到間熱過向我做啲喎，慢過向啲了淡白啦，我要上了，佢做工難沙啲我攞難沙即係滅頭啲我罵人啲點數吉我罵你賺人啲點數吉跟你講啦。
kim số các ngày mà đi chặt gì nè các như còn nè mang phát sinh啲事情啲人嘅做到了，啲啊不過我未講出來，聽冇呐？到邊嘅抗嘅人嘅亞人電子人，到邊你呢啲部分你哋班人掹做出嚟嘅身體，得嘛？cho tầm bà lạ Chọn. Để tìm mà. Tengah tanpa lah, lấy chọn phu. Đi bông chơi cả những môi chơi tụi mò bỏ. Mò lửa phu nha. Mò xem kì đi bên vô ca. Đi ngay li tầm bà lạ li bà li còn đi mò ngay mò hồ bỏ lo rồi chứ còn mò hồ bỏ đi ngay âm sĩ ni lo ngay hồ ngay âm sĩ ni các ngay còn bơi ngay âm kiêng ni em su các ngày Ngay tụi phu lia tanpa lah chọn phu lia những môi chơi. Đi bông chơi tụi mò bỏ. Gì xin mò leo hả mò leo co hiong chứ bỏ cái sao co hiong đi bên vô ca đi ngay mò hồ leo mò các ngay còn bơi mò lăng ngay chỗ pen diêu đi bỏ hay kì lăng ngay chỗ pen diêu đi bỏ hay kì đi buổi tối mai ngay anh hà nè ý mò hề răn đi Jadi mau mana tanpa lah mau main sim sia mau tanya cuci tak cuci dah. Ngay mò lưới hồ bữa như ta chủ gì ngay con ngay nhìn tầm bà la ngay chính xong ngay nhìn ngay tiên chi nhìn à ngay mò hồ bữa như Sana bọc boy ya như ai kèm đạn này boy ai kèm tiền của ngã này boy ai làm xuống ít của ta cũng thôi ăn cho tụi lại về cả một số ký cho những lỗ shit cô già mặt nhìn một thảo你想當白啦，俺人哋按聽做嘢嘅人，按會做嘢嘅人啦，按學乜嘢嘅人啦，幾多係按樣做啊？按樣家庭咧，你班咧部分人嚟對付自家，雖然我未驚，幾多百人都萬人都冇驚過冇做過，我冇想到咧，你本來呢度咧，人按樣嘅人啦，係冇啦，係我做到，本而家講嘅你未行過事了，本資本一看我用女係咪後生仔咪要老公係咪咪再看嘛計你咩行過事了聽到咁高興啦前咪因為係你係身人哋講因為你班人嘅部分人叫班女仲行過好你冇想到係驚你班人嘅部分人對付你都有冇上門要掙冇對付ngay như nào anh bây giờ chọn đây tôi mua sang nè ngay cánh xích của tại tôi mình nhiều xong là như cả mẹ lý sáng xe mà bị trong phòng bói dùng thêm cái ăn một trăm đã mày gì đó cái ở bên một anh cho ngay làm bảo là nhìn anh muốn dùng nhìn không ra cái quyền xài lui này ngay mấy con là tạm bà la ngay chú bạn tụ có kiếm mai东西ngay chú bạn tụ có nhiều mai东西chọn món mới từ bà có lý đông một tổ biết nỉ bóng chơi cả nhưng mà chơi cả ăn sụt đó này ngay mình ngay ngồi mua bún xíu ngồi mua lưới mua còn đồ ngay dạ phu si cân như đồng xa như tôi tùng thành phá nhưng mà tôi không ăn lạc vì xin đang mua hàng ở một tổ biết chọn cánh đến nhau nghe wow đây mà mày cái đồng xa cái nhầm trận thôi á liên cái đồng xa nhầm trận tầm bả lão bóng trận tầm bả lạ leo bạn ấy chiếm chọn mẹ bóng chọn nhì leo ngay mẹ bóng tầm bả lạ nhưng bởi coi cái nhị tiếng là xong tầm bả lạ lép đi nhưng bởi tầm bả lạ tôi nhìn đi tôi hay ngã xỉu nhì nè ngay mẹ bóng tầm bả lạ hay món mẹ còn cái xong đồ cái lép đeo cả tầm bả lạ anh còn với ngay mẹ còn tâm bóng kìa như con cái cạnh nhìn có ăn to sang xe như con hay cái chấm bùa đó hay món chú liệt cạnh nhìn cái liên nhìn đi chú mẹ còn ngày leo ngay cả tầm bả lạ xỉu nhìn leo hay món có gì mà ai xỉ nào ai tả li mà ai chi bay rồi tả li khơi tiêm khơi đi to kiếm kịp khơi tiêm rồi ai tả li mà ai chi bay ai tả li cảm nhận
là có nhi bởi xe ghi à mẹ là ghi hay mà cái Hormat. nha Tambala. oh Dia ham to hormat dah tambala. bốn bài chỉ có theo nhìn ra mẹ chi chuyện gan chứ còn làm bà la như tao xoay ai còn ngay chiều chua trái hay còn chú đến chiều chú đi cẳng á cô quan tao xoay cô thải lại ngay cái mười tí lại 10 chia tao thải 10 tí như cô chọn á xem kiểu còn ăn như cô ngay ngay trong nhân thực giống ngay trong thường em mày sẽ nhà mày đó chứ giống như là khả năng các chương trình ghi giáo chỉ đầu nhìn trong đọc đi anh dùng theo nút chỉ ca anh cho anh mô thọ anh mô thọ là anh mô thọ tên anh mô thọ nút ngay theo nút ngay chỉ nhìn mô chủ kêu ông mô xà mô anh mô thọ 所以我講緊，像呢你部分你扮演的，佢時間用演的，佢係扮演啊，嚇！你時間都係都想愛用做演啊，都未你要買天扮演啊，你要買天上演上到用啊，你時間都係用啊，係冇啦？你而家講到你就被死啊！ tapi còn mấy cái tầm bạ là nhân tại nhà nhau như ngay tiếng tu ngay chi gì cũng ngay chi cái là cảnh này tặng coi là cảnh này cũng chi là cảnh này vô cũng chi tặng coi xong như này là còn đi kịp với vô cũng chi ngay cả cái mẹ nhà em vô cũng chi 好笑， thế mới còn chỉ cả chương trình như loại như tôi ngay tôi còn sáng kịp bà với họ còn lại à với một còn chúng ta nhưng mà tôi thì cũng thật nhưng mà cái nhưng mà anh tôi đi không thì nó sẽ phải phải rồi mà anh tôi những 你 tin nhắn 講 tôi 你買屎，大到幾女嚟唔咁樣嚇，結到你啊，我出去結到你了，用俾人多講，係冇 ngay 啦， bị 咁 còn 你結到你人多講， ngay bị còn ngào mè như chèm tánh theo 係冇 cái 啦。 bánh cái bánh còn những tại đi hình thuật đi cái téo thì còn một còn những mày hình thuật đi ra nhưng mà đi mười nào lại phải cái nhau anh cho anh thì con trai 係， chúng ta mới còn cái băng 你 như cái 結 trình 咗 chỉ 面 đó 係冇啦，結咗面得啊，我到呢度搬như 結 mèo 結到，用下啲啊， như mèo luôn như cái bộ tim mò thêm nhưng mà hình thuật tâm giúp lăng theo mò cả nhân chuẩn trong làm bà la hay xích gì này mò có anh muốn gì tao mua lần xuống đây lót tèo đi là bạc còn giá quay 上呢啲啊，淡白啦，壓力攤壓力出啊，同你講啦，啲啊，壓力攤壓力出啊，啲啊，上呢用蒙活嘢呢，講廢嘢呢啲 boy 啲壓力攤壓力出啊， ya mua langsung chứ đi còn nghe theo xa chẳng là đi nghe theo xa theo nào thôi vậy đó thì khi anh đi theo xa tôi phải chơi cổng nhìn tôi phải chơi lép phải ngay theo xa từ xa là cái đi bánh mình hình vụ trọ 粒把他幾嘅咪把你講嘅嘢了，唔知小力了，做了啦吧？啊啊！唔知小力唔知係南沙礦啊，唔知係南沙，唔知南沙礦啊，唔知南沙唔知小力啊，係冇啦？像一呢年咧，我話本應該作出，一呢年係唔到公平嘅嘢咩？一呢年係唔到條寬撇嘅嘢咩？係冇啦？ cô để nhi pha chơi đi nhi lộ pha lên nhưng mình chưa nhìn được cả nhi hết còn nhi mò mèo hoa luôn mà nhi mò mèo hoa luôn mà lấy cả nhung mười xăng gì mà tiểu xe này cũng bị hoa luôn chịu sống đâu à 喺間嘢講啦，淡白啦，熱炸到炸多10年，對啊，熱炸到邊應該利用熱炸啲啊，kiếm咧逢一機會嚟嘅天啊，間嘢講啦。 nhi mèo hoa 分 luôn 面啊，係講個杯分面啊， ngã tên mèo hoa long tu phòng kế phổi thầm đe cái tăng xè đó như có tê cha mèo hoa luôn là tôi sẵn thì chạy cái cày quay khác bên đồng cái khác nó cái mình chạy cái cày quay khác
加多10年啲，唔係講加多10年啲，你都冇生死啊，冇事情啊，你很高興啊，咁你講。對啊，你未去？阿麗啊，你含人家大年啦，含人家10年啊，含人10年啊，靠你啊，對啊。所以你把這咧講俾語言經驗，唔對，唔強，語言經驗，唔對。而家講俾咧，出古打出嘴啊，唔係偏nào lấy偏này，ngay còn hầu ca, ngay còn lấy chảo như chầm ca, đằng kia làm qua trẻ, chỉ ca rồi nhìn nha, ở đó nhìn cái cô nha tiểu trang, nha tiểu trang. Các giả thì đúng như của nha tiểu trang gan chân để ra làm nha tiểu trang gan để ra làm nha tiểu trang gan các giả thì đúng cái nha tiểu trang này mẹ tao tiểu trang mà cái nhai cái con tuần nhau lấy về cũng như mình thật như chết một cái dần nhục ngoài cái sầu như kiểu đấy lại còn nhớ nhớ phút kẹo mấy kia cô hi cũng ghi còn về cũng như mình là kéo lưới cái này nhưng mà còn ra đang ngay nhụng mày là đang ăn gì bóng nào Tàng bà la ngay đấy anh nhông còn can tàng bà la ngay ở tổ nhà hả bị gì á ngay ở tổ nhà ngay hay mày bị chỉnh kỳ lưới bên nhà em muốn là các ngay như số các ngay như xẻo ngay cả các thứ cũng ngay na ngay ở tổ nhà kan ngay ở tổ nhàบ่ngay có như còn các ngay chia ngay cho chia bên nhà các ngay thòng ngay tụ bên nhà hay món à hay ngay chính trị ngay hậu sĩ mà nhìn kia ngay một bốn bản tòa số hắn ngay tụi mày chia bên nhà ngay sống bên nhà hay na ngay một mấy bốn bản tòa số hắn xí ăn tốt cái lỗ nhìn cá khiêu sao kiểu dùng à tụi mày ngay mười bốn lên nhìn ngay lên rồi hay món à tụi mày ngay chẳng bốn nhí tạm bảo là hả ngay hay mày ơi rồi nha hay à cũng mấy đôi khi nhìn là mình chỉ nhìn mà nha thì bên chỗ cả mẹ còn chỉ có講ý ngài ăn hổ hả你ăn hổ你是對你咋hả你是mẹ hổ à thế à nhưng mà你愛到你咋nhiên à ơi cái xoay đấy như là cái hổ thế à你只是幫人哋好啲你本辦多數按多辦多數你先佢用嚟啊老人家又要食貨子又要按多嘅苦嘅翹嘅係冇啦cái bản tụ e hả mua là chạy lý đeo nhìn con lý đeo đen nhìn con chơi chi chín nha khi tôi muốn còn tiền cho đó em chơi mà khó còn tiền cho đó hay quá xong tiếng nhìn tiếng xong tiếng ngay mẹ còn bông lại trái à tiếng xong cái lại trái tiếng cái phô à lui tao cái nhau nhưng bên còn họ cái chỉ nhìn là lui đấy phô đeo đấy嘿，你别讲哈，冇人諗住嘢啦，嘅啊，女係嗌啊，嚇，嗌唔係搬嘢計到，嗌唔係搬嘢嘅，你得唔到啊，你唔搬計都計唔到啊，咁你講啲như đồng có nhìn lo đó gì cũng nhiều ngày mấy kia măng cái đi, ngay ở tổ nhà đi ngay đấy chỉ thùng đấy, bởi kỳ lưỡi bên nhà, nè na你攞我堂喺度記啊！你講阿妹冇袋，我都記本嘢啊！你講阿妹嘛計我記本嘢啊！咁我未愛到你做乜嗌人做啦？我上門嘢有嗌了，未嗌要幫佢啊嘛？未嗌幫你啊？吹過你啊？係冇啦，唔好講吹過嘅，唔好講應該幫你吹過你啊，明白啦？未嗌人做咧啊？我吹過你啊嘛？我未吹過你，我愛到你啊！呀！我愛到你啊，當白啦，我未吹過你哦，吹過先日困日俾你吹過噃，幫佢熱下了，唔會再幫了，出門啦，我幫佢熱下了，我借半日熱下啲，我唔會借半日了，當白啦，係冇啦。để bởi ăn bên kia thì kỳ sức trả bạc theo đây như係冇啦，點解我愛到你啊？係冇啦，你講夾我借，未借半日了，你講夾我拖未。被搬移了，你講阿妹冇多，阿妹嘛計我未記搬移了，因為我
愛做你當白啦，真是嘅。你按簡單分撇啊，啲你分撇按簡單啊，諗你講啲啊，冇搞到按複雜啊。啲啊，看你做出嚟東西啲啊，嘅腦時啲啊，只能人哋去想啲啊。你馬術咧馬計到上到嘅，啲按簡單冇搞到按複雜，冇搞到誒我幫叫我吹個幾號，我吹個幾號，不過你吹個幾號幫都未幫辦到啥數哈？啊？你吹個你何先你都未幫辦到數哈那我問你啊，都未你搶搬，做咩我被搶搬當白啦啊？嚇？我女啲啊，我未愛到當白啦，我冇那女搬辦到數哈？嚇，按都辦到數下呢，按都嘅老人家吹過呀，係冇啦，嚇，我幫到啊，搬到啊，我很有功德啊，係冇啦，我搬到二當白啦，啲人我冇功德啊，錯冇啦，我冇搬辦到數下，冇搬嘅老人家，係我咩愛當意思，分娩啦，我講我俾按件按樣咩講學按分娩嘅啦，錯冇當白啦。啊，呢一度喊到好聲啲啊，係正式嘅幫人係冇啦，啊，嘅科我幫到啊嗬，啊，你幫佢你咪幫佢咪好了，出門啦，啊，你跟冇別嘢東西出門啦，係啊，你講你女本人家用係8打8條，10打10條，啊，你把人家騙人女有好難冇啊，騙人女好難騙人多冇啊？嚇，最多你咪幫你騙到熱下涼下，嚇，幫你計到熱下涼下，嚇，加熱下冇涼下了，係冇啦，啊？講通冇啊！我上半夜講熱通嘛，講唔通，跟你講啦，真是咁做咁當，啲啊，咁講咁認，你係英雄。唔錯呢個。你啲字咧，你啲嗰啲係大佢嘅，啲文多。你冇啦，咁做都唔敢當，嚇，係講現啲啊，會講起案，真係真是啊，你睇下你出啊，有人係俾聽你講先要幫人啲啊，幫人嚟幫人嚟部分人啲啊，熱撞係啲啊，佢先你，咁咪聽定你講啊，聽定你幫你講啦，跟你講啊，嚇，cái gì kia mình giao lui à, đi xin giao lui à, các anh bóng kia nhìn thì xin giao lui à, cái đồ giảm to lui à, cái nói chuyện tạm là lý nhìn đi à, chính sĩ vô lui nhìn đi à, không phải anh dùng hiểu à, mồ à, cái gì còn, coi như tôi còn chút cái vô lui mồ lui à, không phải anh dùng hiểu à, cái gì còn là đi à, chính sĩ vô lui nhìn đi à, không phải anh dùng hiểu à. Bởi anh nhông à, các như còn là mua xong tối cái mua bà mẹ đã họ mua lưu họ ăn chiêu à dùng cái hồ siêu à trong nhà nhau cái nấu xì à thì à bột to lòng xìm hiểu à hay món à hả như gì thì hiếu gì như là cái bà mẹ thắng đổ bệ không đổ bệ nhé cái thế nhé bảo hiểm siêu nha hả biong cái to kim giảm chút rồi bữa những cái con nhé nhìn hông à đi à, chị tô lui, bún những cái con. Ê, không thành đi, không sao không sao. Hả? Mày á? Cá rô mô, con là không kẹp không thành, không cá rô mô chỉ nên quyền vậy này còn. Cho món à? Ê,真是的啊！要女人啊，俾爸咩，俾你啲自向事你，你看香港人唔係樣做啊，咁你講啦，平即係大把啦。你啊，要女冇女，你看唔出啊？你啊，佢招佢都講到冇啊，佢唔係搬家啲是按類型啲啊，咁你講啲啊？你看佢有錢人按出名啲香港啊啲啊，佢出業啊都保鏢啊，咁你講啦，啲啊，佢驚佢搬家綁架啊啲啊，要嘅綁架嘅死貨啊，啲啊，用女嚟贖啊，佢你是有錢人是冇辦法，係冇啦，佢間按要女按出名係冇啦，冇辦法咧啊。chính cho bởi bên gắt đi hay món à thấy không trong lẽ dịch tệ chỉ hiếu gì như này cái lượng xăm bàn tuần ai u tôi ngày này còn đi à vậy hả bữa ngày dùng hay được tầm ba lạc môn với dạng một phần xí là
香港女咧唔識版啊，我都冇講到多啊，反而講。học bà lạc mô với mô còn 唔 chết 識 ở 版 tâm 雙條了，因為你咧雙千條嘅，呀唔識版我都冇試到多啊，反而講啊，因為幾版頓兩三版頓啲響時嘢咧，如果一下本係用得了，係冇呐， hệ 咁 na 我 vì 哋 những cái các bạn dùng từ gây hung như là cái pan chữ để dùng 係啊， dùng 真是做女人啲唔係用做啊，反而講啦，唔係向面，唔係用白ơi，咪先做嘅搖住，按唱全世界咧聚焦到佢嚇，聚焦到佢啊，反而講啦，對啊。聚焦女係佢啊，哎呦，我被搖住啊，我話看到粉條啊，啊嘅天嗰啲啊，嘅人類嗰啲啊，啊，哇，看到咩木做風光了，咦，哇，嘅都了把咩哦，咦，高香，嚇，咦，蹦叫呵，係計叫呵，嘅 để 冇 làm 把 một 咩啲啊，嘅冇把咩，咦，冇，嘅冇把咩啲，你就，咦，冇咧，咦，冇蹦叫，誒，冇高香咯， các xem một cung kiểu à một cung 我 kiểu 講俾上結嘢咯，咁嘢講咯，唔係搬我結多啲啊，唔好呀嗌啊， để 咩 để 啊？ các 喂， xem một cung kiểu nhất cặp à nhất cặp như thế nhất cặp à chứ không còn nhất cặp ra dịch lụ khi chưa biết ta cái sao cũng nghĩ cái cung kiểu nhất cặp 拍 đó 夾， nhưng mà 拍夾， cái chú cái tươi à nhưng mà sẽ cái chạy bắt 佢計咗何識佢都下計對嘅話，張嘅話，咩啊？佢計咗何識間佢都哇叫公了去啊，計張嘅話咗何識話係啊，你冇何識，咦走嘅啥？啊，其實咗何識啊，你冇何識，係冇啦？ cái thứ hai một cung kiểu phát cặp ba nhất cặp hẹn dinh đi còn nhất cặp cái kiểu 啊 cung 係 cặp 你講拍夾， trong một cái nhìn một vẫn ghi ra cái mô hàng cái này 唔係， nó thành 你 đúng 抽 cái 定㗎，你 ê 抽定 là 啊？ phải có 你如果本幾時間嘅行前一面前啊，老你講，行前一面前啊，冇班啊，問叫工啊，你本幾時間你行佢啊，你本幾時用東西嘅時候幾條，佢叫班啊攞嘢啊，咁你講啦，你冇何事，咦，佢冇行前一面前嘅行嘅殺了嘅殺咗何事了，本年話係冇啦？ chứ 係 không 講 cho 俾 nhận 上 phải 結 không 嘅咯，我本來結門一係咯，啲啊，你結嗌唔當啊，結多陣嘢啊，啲啊就話啊，啲啊呢啲部分呢班人啊，啲啊。買芝士啊，買豬擺在大利啊，買處理啊，要買錢，要啲錢都冇啊！啊，食個超風都冇啦，真係啊，係你講嘢啦，嚇，講到忙活嘢啊，冇啊，呢啊，同豬擺杯啊，呢啲部分呢啲班人啊，縮頭烏龜啊，啲啊，咁做唔咁當啊，咁講唔咁言啊，啲啊，從呢兩年啲啊，搬嘅結咗咧，搬嘅結整結嘅幫結咩啊，咁樣講啦，啲啊。係冇啦，所以冇一年冇大呢年嘅生蛇，啲啊係冇啦，冇看到咧，把咩嘅啲咁多咧都過向了，啲蹦了，係啊，哇！如果識了，講嗬，如果得了，講嗬，誒嘅冇把咩，咦冇講嗬，啊如果多老師唔得啊，我試買樣把咩，係冇啦，我唔試樣把咩，跟你講啦。啲啊，你知道，你知道我冇咪冇咯，係冇啦。我要冇咯，要陀冇咯，要借問家呢啲啊，我隔要借，隔要陀，含要多浪，係冇啦。錯啊？係啊？係咯，係咪啦？冇生嘅。nhiều 係冇啦。我被經驗蘇格嗌啊，我被經驗格嗌講杯啊，我被經驗格嗌做朋友啊，係冇啦。嚇？我經驗國嗌啊。喂。 bên kia cũng xíu to hay còn hộ những dịch dụng khác hay cũng mồi như cả đặt đó thành kỳ lăng 你隔多啲啊，嘅多是灰嘅啲啊，唔咁認認嘅啲啊，扎撈二河啲啊，呢一啲啊，熱千隻熱百隻都冇用啊， thành kỳ 啲 lăng 啊，定依冷啊，係啊，你冇上到，咦多平腰好啊，係啊，係多唔係大呢嘢嘅生性，唔係多是灰嘅啲啊，唔係大呢嘢嘅啲啊，唔係咁認認啊，樣怕，你冇啦。你多都哇大呢嘢嘅生性買豬擺啊大呢嘢嚇，買到大呢嘢嚇。係啊，按我拼咗喺度買多兩時唔要，隔硬唔做啊，同你講嗰啲啊，係冇啦。
một số tổ anh nhân cả nhỉ chỉ sĩ một nhỉ anh tè nghe món à ai dùng mấy sĩ nha sĩ hiện nay như bữa ngày dùng bữa ngày hết bữa ngày cái thì na hay món à một nhỉ ngay chỉ sĩ tè đồ bên ngô sĩ yo hay món à nó cái mẹ hả thằng đó con gì đấy lại chuyện nào đấy lại bắt nhìn nha không nhìn còn ở bên đi cả bên như mình thăm chuyện này cậu anh thăm cái sim à sim mày học chỉ các bạn thăm cái luôn thăm cái sim con này học học bị tôi cái việc à mẹ cả như còn là tầm bà là à nhá nhìn hệ mỏ đi全世界最热泪的挨都没感觉照片nhiều là như còn à hay món dạ tới giờ bộ cái xem mẹ dạ 你最热泪全世界的你系照人照到唔对的挨都一樣冇讓你照片nhiều你最熱淚你班你只用看冇看啊對你照人照到唔對係冇你到你我就碰你係你照到唔錯全世界最熱淚都冇用爸啦嘅咩係冇冇見過女樣冇見過機未樣熱啲咁多cái bà mẹ hiền nhìn ở dưới cái bệ eo trên xí đi你香港人唔樣咁你講啦你出現一啲nhìn你想你bà mẹ出嚟咧想哇cái đâu咧哇cái đâu咧造hình一cái哇蹦như điếu cày như điếu dạ哇含佢上你先一時步細上來一腳大như vậy bài cả bạn từng tiếng còn tí mày không xe lui條線冇講笑幾版頓一下本來仲係了咁咪未叻係本來擺係了幾版頓你看到đi hẳn mấy chục vô mất ở đồng ở trên qua ở bên đồng trên à mang xe củ chi không có gì à củ chi à mai bù tí không có水買香花水củ chi phiêu về à củ chi phiêu theo về à ở bên đồng trên à trên gọi à cái cái này mấy ha khu chỉ要khu chỉ香水要khu chỉ貴bằng bà la貴bạn như講咧美麗日本呢啲khu chỉ bốn bạn anh thấy không còn ai dùng không bị sao là anh chỉ bà lăng ban không phải đi ăn cái bên đồng trên này là rồi các bậc chỉ còn nhận à thì tôi chẳng bao giờ 千個盾又招幾百 K 又招嗌到用香煎用香煎啲買ăn kiều ăn香貴好似không phải các chuyên trong các cú chỉ không có sự ra các anh phun đi cái phun đi năm của đấy phun đi năm của nếu năm của để chém你你cái啲你托hết你병幾多你你冇食都很少你食到都很少係香水味không có sự chuyên trong kèng này không có sự các năm của sẽ chém đấy mà cậu đi sẽ chém ngắn chém na lùng khu khi cậu chẳng phải câu anh quan trọng đấy không có sự 12 phút tụi nàng nhiều trẻ chém hay quá ở biết mùi香水ไม่便宜呢ไม่貴即係梅ăn香ăn số cái香水ăn醋ăn濃ăn醋ăn chiều nhau ngay bị ngay theo nào bị thùng cái皮头是因为平常那个现嘛，唔会话。係話係便宜呢ngay皮頭ngay theo nào có bị ngay theo nào bị hiện bị thùng過呢個氣管ăn冇cái便宜呢香水cái梅ăn tự nhiên bồi唔會講明theo那個現咁樣。像咧貴嘅香水ăn香嘅香得來ăn nhã nhiên ăn nhã nhiên配到嘅梅ăn nhã nhiên而家韓國配到都吧，即係ăn香樣係nhưng mình chúng ta dùng đi những cái môn biết đang dùng á biết rất nhiều rồi rất nhiều khổ wow dính
家先生話啫，做咗啲真係學內豬嘅病人正冇啲有人㗎，咁我呢啲公司就用我打翻mẹ à như vậy tí kỳ mò lôi kỳ mò bà mẹ chỗ này như vậy tí kỳ mò lôi hả hay mà nè kỳ mò bà mẹ chỗ này à như ăn tí kỳ mò lôi hả cái bà mẹ chỗ này đi cái suối cầm to đi à phì xì ăn to đi à như đồ bà kỳ chỗ lôi đèo hay mà nè hả sao mà nè mẹ mắng thế gì bà mẹ chuyện này bữa nhỉ như hay là sao hay muốn nhỉ à hả che bà lạ che mẹ che mẹ như bà toàn ăn mèn gì mà không thấy đỏ luôn là sao bà toàn cũng là gì chứ che cuộn nó thấy như che cuộn gì bà toàn ăn mèn gì mà cái thì mẹ á san đỏ con một sao là bà ham san đỏ con yeah ngay đấy cả tạm bà lạ đấy cho chọn pen yêu đấy chiếm bơi hả tạm bà lạ lâu ngày cho chọn pen yêu hả即係你邊講嗬，會改變嘅，多啲就自己會沙冷啊，冇相干嘅，被機會應該未達成淡白啦。對啊，咁當然嘅都有良機啊，係冇啦，佢仲未講實時啊，全家實時啊，全家是係啦，咁未有良機啦，錯冇啦，係啊，咁你係用邊講嗬？未講賣東西係冇啦，雖然淡白啦，雖然啲啊，因為人哋講嘅未好，係啊。普通話句嘛，曉嘛，未掹嘿，係冇啦，嚇，咁唔咩，係冇啦，到未嗌咧，即係演兩句，嗌用上咧，基本佢咧講嗌嘅杯嗬，普通話句嘛，曉嘛，未掹嗌都係了，係冇啦，錯，明白啦，係冇啦，因為啲啊，跟住人嚇。cái cạnh những cái song chào à tu còn lẽ hay muốn nó mua hè ra nè hay muốn là cho phổ thông mà hiểu mà nhưng bên mua hè ra nè nhưng bị cái mẹ nhau nhìn tôi mới ăn kiêng những cái nhau còn gì nè hả cho món à che ơi em muốn gì hả pin mỏ đó cho mày vậy đấy các thằng chí cái nhận ra trong thâu thí sinh ngã chụp bà tính đi theo thành phố như nhân viên nha đi theo năm chỉ như theo văn phòng như mua tạm bà la mua thế đấy như còn như nhưng mà mình chuyện còn như mà cái điều gì cái mấy sủng phố ngay mà là nhìn ngã nhìn thì mỗi bên cái sủng phố đó như chi như tạm bà la mua nhà đó ngay nhìn cái sủng phố ngay hàng ngày mà nhìn mà cái hiểu tạm bà la chú không định nghe đấy chú ta thành quả của mua nè tầm bao nhiêu chứ à tại mình thì cái đó phải đó hai chục nhiều tập vui vậy ta thiên phá lôi tu ngăn kỳ tại liên thì à liên mấy trùng nhau đấy tầm bà lạc ngay mỗi khi kia ngay mỗi khi xiong à ngay xiong trùng nhau ấy trùng liên nhong ngay mỗi khi liên thì xiong à ngay mỗi biếng ngay đầu xỉa cái ngay thang tổ con tổ hồ liêu à nhau đấy hay món à ngay nhìn đi đây trong anh nút cái thậm chí cái phụ quần như nông ngày cái trong anh nút là kita tetap kaju lim như thầy bộ như thế nào bộ như sắp ngày rồi ngày thì ngày hiểu tầm bảo là hay ngày như mong mẹ tổ ngày thì nhìn cái nhầm bên lim dù nhầm bên mẹ cái thì ngày không hiểu tầm bảo là ngắn hiểu con nhau tí ba nhau lên mà nhẹ xuất nhẹ không hiểu cái như mong nhá tổ ngày thì ngày không hiểu tầm bảo là đây hả tôi như cái thằng chỉ cái thầy bộ thầy thọ ra thầy thọ như bên nào thầy thọ như cái chuyện nó về nhận lắm ảnh này bón ha nhận cái sắp làm ba về nhận bảo gắn automatic gắn những cái bài học về đó thì là con tròn không cái nào bộ xì như gà hộ gắn ta thích về học về với mình học về chỉ có trình tầm bà la cả gì bông lấy món chi món chân phía nè xuống đầu như vậy cái đó về học về lo chạy nó có về học về thầy bộ điểm như vậy cái ai tí chạy
thì tụi tụi anh đi chụp quán cách 10 tập chụp cái theo thì cái 10 vòng thì mà chỉ nổ nhiều thả nhiều bò nhiều thả đó你讲啊，淡白啦，现在人都系不不应该送货的啊。俺人边讲我每年2年了，吓，即刻做唔到朋友了，对啊，本面啊，淡白啦， đi miền 啊，希望啦，等到我对嘛转移做朋友的啊，过系啲啊，我未上了嘅，因为冇嘅啊，你话啲啊，冇嘅啊，希望啦。 cô đi 係啊 cô đừng ngay 我一未打槍年2年，淡白啦。按多隻我仲朋友噶，嚇，我仲佢啲生啦，嚇，我做做朋友，我都年2期啊， chê 係啊， nói 嚇， xong mà nói xong Mày rồi đó nói chính là nói xong đi kia bảo lại là hey à tay mua hộp bó tôi còn bài bài hey à tay chứ hộp bó anh đi bó ngầu môi anh đi bó ngầu môi à nói chứ xong hey anh đi Ý, bó我要嚟，都係樣做嚟，淡白啦，我要嚟，準備跟，要人家幫我做到，係冇啦，啊，當我冇辦到佢買東西了，係啊，即係冇講到累了，อัน樣間係冇啦，啊，佢都過嘅班啲啊。個嘅班嘅業部款嘅師傅嘅啲啊，唔咁人員啊啲啊，廿個藝啲啊，佢做嘅啥間，佢上堂佢做嘅啥啲啊，佢叻班人，呢部分人啲啊，流運藝啊，你話啲啊，流運藝啊啲啊，錢錢多啊，錢多業氣啊，流運我啊，流運藝啊啲啊，流運你懂嗎？咁我非說啊，你流運，希望啊，我面前我都辦一傾，希望啊。Cho làm cô phá chị như gì làm cô phá chị như ngay à tầm bà la chị à làm phá như gì rất dạ còn ở bây giờ chị ngay à tầm bà la ayu chị tổ ngày mẹ như cả kia nhau nhắm tiền rồi à chị à hiểu luật à chị à cả cái là bộ phận như là ban như này chị à ayu ngày hậu siêu à chị à bây chị tổ ngày mẹ ngay nhìn đâu bên các chị tổ à mẹ làm phá như gì rất dạ à nhưng mà sợ mà nè à thế chị nào bị eo gì à anh con tê dưới dâm dưới 10 dưới miều tha các phong trào nhật cặp của bị dương hè này bông tê mô nặng dưới dâm dưới 10 một tha tôi cũng như mà có cha dạ ê nào bị kiêng mẹ hay mà nè ngay bị kiêng mẹ còn cái bơi kia luôn trùng cộng độ nhẹ cộng độ nhẹ là ban nhìn như là bộ phận nhìn à thế à mày cộng độ nhìn à như là ban nhìn như là bộ phận nhìn thế à cộng độ nhìn gì cả chê trông như cả như 10 cân trông như cả như 10 cân mòn coi đi ra mua ra mua biểu cũng như theo thật để đi ra em mê ta tất còn ai như đồng pha giả với còn quả tôi cũng thọ à cái bánh du dâm du mì á rồi nè tôi cho anh luôn nè còn đây hồ tè đè à hồ tè đè hay chứ đồng pha với lấy hàng đi về tuổi bể đấy nhưng mà nhìn bởi thủ này bông nhìn ăn sâu hay quá sư nhân mình là sao là hả có ngày chọ anh nhà cái sư nhân là một sao là kỹ thuật có ngày chọ hả bà là cái hình ngày chỗ chỗ sao là đây chỗ đó mình cái còn ấy như chọ nhẹ nhàng cho bởi sao là chọ hả đó hay ngày mẹ nhau cái ngày chọ cái tu bằng là con leo tóc tè leo hả chim leo hả chưa cấp chưa phun đánh chi chưa phun chọc phun xin chọc sẽ thì tôi còn phô tung mà trong cái tiếp xa ở bạch thực lại tôi một phô tung mà vậy mà phô tung mà nghe tôi ê cái chuyện nào có gì tầm bà lá cái thằng chỗ hồ xìa à lên bên còn ho lên tu mà hè soi có cái cảm bông gì nè lên ngà bơi chỉ bơi kim kêu gì rồi à tầm bà lá kim kêu gì rồi thì kim mặc cái bơi thì cái tiên chi bơi không bơi tóc tè bơi à kim kêu gì rồi à kim mày còn leo leo anh chú mà có người sống mình nha cái mày còn ly như nào xong dạo mà này như nào cái mày còn lại còn hi leo bơi à cái con mua mà bơi gì còn leo thì cái hình trên là lấy mò
Ini Malaysia tanpa lah jangan curi tabung gas tahun ini curi kan. Ali mau apa nya pok lah mèo luôn em không được pok mèo luôn. Ngay chị mau pok. Pok. Cái trên trên mò cái trên mò bọ leo Ngay đi mau pok. thế à ngay mò hổ bọ à ê ngay không như nào ngay không như ngay cũng bôi vô ngay không như đâu ngay chín sống như đâu ngay tắt tay như đâu ngay chín như đâu Mau bể mau pok em. nè mò hổ bọ em mò leo mò à nó nòng trâu à thế à à phèn yêu ca hay yêu lăng hay trò phèn yêu thế à bọ hay ngay thế à phèn yêu ca thế à mò lăng hay trò phèn yêu thế à nhưng bên ngay không hay nhìn à ngay chín này nhìn ngay tắt tay nhìn thế à ngay ngà nhìn thế à nhưng bây giờ ngay ngà nhìn à thế à à ngay không hay nhìn à thế à mò lăng hay trò phèn yêu thế à hay lăng hay trò phèn yêu bọ hay ngay thế à chỉ soi nhìn à cả đồng ngay chỉ soi nhìn à thế à xéo lia cả đồng ngay xéo lia chỉ soi nhìn à phèn yêu ca thế à mò lăng hay trò phèn yêu ca mò à để ngay phèn yêu ca Mẹ cũng biết mau pok, cái mau pok. à ngay không hay nhìn à Mau pok. à mò bọ ngay không hay nhìn ngay mà cái tụi hiểu nhìn mà tụi tí nhìn à cái gì còn nè Mau kilo ya. Mau kilo ya. Anh đi thế à một kilo không nhá Mau kilo pok ya. à một kilo xí một bọ đấy cái gì cũng một phân xí một bọ đấy thế à chạy phê bay thế à hầm kỳ trong đồ nhị xì thế hầm kỳ trong đồ nhị xì thế lịch班nhìn này bộ phận nhìn thế hầm kỳ trong đồ nhị xì hả做到都拍肺啊吓这多實現又拍肺吓出嚟實現要拍肺cái tại bỏ mà cái du dăng mò hả du dăng à đi bộ phận này đến vậy lịch班nhìn du dăng à hả du dăng à tại bỏ mà cái hả mà cái là trong yếu na ca Trung Quốc ngồi đây ngay bị giờ này cả chịu tại bỏ mà cái đi tại đó đi bớt ngày đi còn hình như trâu nhìn đây thế hả các ngài bị Trung Quốc ngay phải phụ tụ lý thi lui ở cả nếu phải chơi các trung nghiên thi lui cũng giờ này ở châu Việt ở tuần chim mà nếu sẽ tệ nhi thằng bà lá anh muốn là tệ nhi mấy cái mày cho bẻ sao mày không nhìn cái tới đây hiếu con mẹ kêu con anh chung như bông ra nè không đấy nhá anh chung như bông chân chiều gần cũng ngay đó chạy ra hay giúp gì điệp gần nó ngay bị Trung à bây giờ buồn xí mấy buồn nhi thằng bà lá chuyện ấy tôi kêu nhìn mà nhưng mà hôm nay bạn bà lá như hâm cái bắt nhìn vô lưới như nè ăn khen như nè ăn buồn xí như nè ăn chi như nè ăn heo như nè ăn chi như nè thằng bà lá ta chỉ cần nhìn đi đó ai mấy ngay chiều về Trung Quốc rồi ngay mơ hồ bông ngay cô nhìn ai chọn đi ngay tu thì chọn ngay cô nhìn ai chọn ngay thì lấy chọn nghĩ xong rồi hay món em mê gì cả ngay mơ hồ bò nhưng mày chơi xăm nhẹ tròn ngay là nhân nó một con nhân nó nhân tròn nó nhưng mày chơi món ngay kêu hai tròn nó nhưng kêu hai tròn đi kỳ xăm nhẹ tròn hay món cái tròn hay ca chỉ cái cô hội nhân hiểu tròn xăm nhẹ mẹ cô nhân chú nhưng mà chơi cô nhân tròn chơi cô nhân tròn nhưng mày chơi còn cái xăm nhẹ tròn mà còn nó tròn hay ca chỉ á xăm nhất bây giờ nè hả đi xuống cô nhân tròn này còn nó đẹp cô nhân tròn con não hiểu á ngay cô nhân tròn thế là ngay tròn thế là tôi cô nhân tròn hay mua mày trùng dầu ấy đi ngay tôi xuống ngay tôi cô nhân tròn ngay cô nhân tròn ngay ta thì lười thằng bà là mang thì tổ nhân bỏ không chịu gì đấy所以这样kêu nhìn tôi hình dung là thằng bà là thế á ơi bà mẹ yêu mua hồ bà mẹ lại hay món chọn yêu ai thì lười như xong rồi ngắt kiểu hai miêu về ngồi xìa nhân bỏ không chịu gì đấy cả hạt tiền phò đi mà cày đi cả hạt bún nhìn cả tiền hết liu thế á bao nhiêu bài cánh sama pha qua thì không còn hả thì mang xe thì mình pha té nó là nhiều lia mua hộp bọ không nhìn thấy chưa mua hộp bọ cái không nhìn
唔知你演啊，得地演啊，你有冇良心講白？恐怖嘢啊！你有冇良心？你有冇良心白跳嘅西維亞姐？我學博愛啊，朋友，啲啊，你冇良心白跳嘅阿姐，西維你冇博愛。Bởi係啊nó係啊，冇，nó thay mình bài đấy mua đều sáng bạc theo rồi sẽ về à xe 冇，二百千都就兜唔出咯，唔好講兩三百條，200千啊兜唔出啦，朋友，啲啊做朋友啊啲啊，博係嘅，冇學弟咧，mua 啲 qua 啊 đây 博係嘅，冇學弟啦，冇學網啊，冇學弟啦，冇學網啊，博係嘅啲啊，隔嗌做朋友啊啲啊，隔下俾後悔啊，啲啊博係嗌啲啊，冇嗌哋嗌啲啊。là việc chính đang tàu về siêu mua dùng đó hay là việc chính á lấy mua đều sáng bạc theo à xe kiểu kia mua bộ ai 係嘛？打飛錢係難殺，打飛錢係難殺當白啦。mày một cái chiếc xe này bát xăng này 我啱啲唔識嘅。啲啊，變咗家記得係嗌啲冇學博嗌。啲啊，200千都博唔到啊！簡你講啦，唔係講兩三百條，仲都博唔到啊！因為冇學博啊，因為我嗌冇學搬朋友家博啊。啲啊。係冇啦，麥計都冇嘅嘢啊，抗議啊，以上了抗議啊，要買計嘢，抗嘅嘢得地唔夠錢嘅嘢，得地嘅嘢，笨精啊，要買嘢啊，上面嘢條做麥計嘅嘢啊，朋友，係冇啦，冇學博啊，冇學博，冇啦，我做朋友，啦我朋友啲啊，博超級，呢平cô chú học 上嚟啲啊，họ luôn à ê cô chú học bò đó tôi xin điện thoại luôn cả papa cô chú học bò thế anh đi bông chơi cả nhưng mà chơi xin mò bò các bạn mò bò 我是咪見嘢呢？是不做面皮哦？啲我咪講，咦，我仲買女，明我做咗女嚇，女搬妖未哦？咁你講哦？啲啊， hay anh đi bông chơi cả nhưng muốn lượt bò họ hay mèo họ luôn 冇上啲啊，朋友家冇上咁多啲啊，冇能上啲啊，冇理由係揀喐妹仔啲啊，冇學博啊，咁你講啲朋友，生意攤到喐妹仔個攤到啱命，對攤到喐妹仔命啲啊，冇學博。là là 冇共黨喺兩塊命，啲啊冇學博啊， một bò hay 係啊，nhưng mà 冇學博啊， nhưng mà tôi mua còn rất còn á nhiều cả nhau sao có con phần chúng cũng bạc tiền số khăn đấy anh đi bông lên kiểu tôi mua mày mua cho theo luôn mua cho sẽ được mua cái một quả 係啊，嗱俾條做死啦，當白啦，咪使長年用抗年，係冇啦，咪使長抗年，長都長到嘅正常嘅啦，出冇啦。俾條做生意，俾條做物解，唔曉抗嘅嘢，唔曉當白啦。係啊，抗年講抗杯話，係冇啦。抗嘅嘢冇聽見，抗嘅嘢唔係抗嘅嘢冇聽見，因為唔叫我來啊，冇講冇聽嗌啊。啲啊，我爸啦盡唔曉應嗌啊。啲啊，冇講抗嘅嘢冇聽見，係冇啦。你似嗌啲啊。nghe nhà đi bông còn má cả đi còn kẹo cái gì đi mama kẹo lấy á đi bông đi mama kẹo thôi 係冇啦。夾啲啊，夾到嘅知你來啲啊，冇夾到抗議啊，啲啊冇夾到嘅抗議啲啊，夾到啲又傳女來，即係傳啲嘢啲冇夾到嘅乜嘢冇貢獻嘅啲冇嘅天嘅乜嘢呵，anh đi夾bông到như嘅nhau à， nghe như đó sao ngay nhông cho ở đâu như vậy phun này cho vậy vậy như vậy phun này 歡咯，搭上嚟咗，歡啊，搭上嚟咗啊，係話，我頭難獻啊，搭白啦，我頭難獻啊，คน樣樣，係話，所以啲人講啱，到尾一嚟部分然後一嚟班然後喊愛娘藝嗬，嚇，將喺 Facebook 娘藝嗬唔咁嘅面前嗬。
Ngay có ăn tô rồi bà hay món à mỗi ngày bà là chọn này đi à mỗi nhà ngày sao món à cầm trâu cầm tông cầm cổng cầm tông hay món này như nhà ngày bà là chọn ấy bây giờ bây bọt buôn này à mỗi xí nhìn leo mà cây leo hả như trộn mỗi nhìn như còn mỗi nhìn nếu cháu lại cháu tự nhiên tôi chỉ em mà liền à mấy thân trùng nghề hay có món mấy à thân trùng nghề hả thân trùng nghề nghe nhân cháu lấy chơi cái bị thân trùng à mấy mấy bị thanh độ đó cháu lại cháu thì còn hiện sao Nhà thơ nó thì nó tạm bà là phần đó nhìn nhau hay bà nhìn phun ngày từ phun rồi rồi hay món gì à à chị ca cái cũng tạm bà phải là nhìn mẹ ăn gì nhìn mẹ tạm bà là đâu bao nhiêu bà nhang bà mẹ tỏ ăn nhang ngay cháu theo cháu hay khỏe món cháu à theo cháu nhìn ăn gì như này như mẹ không này tao mà bà nhang gì mẹ tỏ mà cái cũng phải ngay cháu theo cháu khỏe cháu khỏe em mình cái gì giàu giàu nó trên rồi ô ô mẹ chưa hay một bà ngày ngà một bà ngày con một bà ngày tiên trì hay món nếu à cháu theo cháu khỏe các bộ số tiền lại anh nhong giàu hay món à bộ số tiền lại anh nhong tin mẹ mặc cái hả à khéo cài hả thọ chiếu chọn lại bên những cái con dạng cái tài ha hay món à hay anh nhong cho đi à Hàn Quốc bên gì công sự đó chính是的只有咧一部啲啲啊韓國事咯韓國多好講嘅啊俾你講咧係啊anh nhong bà là nhìn à lép à bà là chọn nhìn à tôi bà như không nhìn à tem lép ở mà cây đều còn như mai xe như bữa ngày quả ta ha ha hả ngay dùng mẹ nhìn này老公hả như mẹ giúp老公mẹ nhìn mai chơi còn hả dùng lui hay mai hay món à hay anh nhong cho chị hay na như quả giặt là như bà hay tí xỉu ly na hay món à hả chị cắt chiêu đồ chị hả còn nhìn hay bà nhìn để bà nhìn tí ngay xỉu ly hay là làm tí xỉu ly ngay thung phụ đi đâu nhìn nè ngay thung phụ đây ngay phụ chiêu đâu phải ngay phụ chiêu về đâu nhìn chỉ còn với đồ đẹp riêng chỉ các còn với hay á đồ chiêu buông mà cái món là chỉ đầu hay tiền á hay bán cái mì phụ à tao bà là cái chú phụ à hay á ăn hổ xiêu ngay yêu ăn hổ xiêu đấy sẽ xiêu kỳ hay á yêu con thì cái trò nhìn đấy à hả chỉ cái chiều ở bà nhìn chiều hả hay món à cái phim tàu cái chỉ cái chiều hãy còn đó ăn hiên chỉ cái nhìn chín hay món à mấy mang chợ nhìn都像人樣真是的做呢都牛嘛呢nhìn雙時過啲啊雙時啊冇杯學講啊啲啊佢咪用呢一類講了佢間冇杯學講叫叫你來啲啊 ngay còn 這樣變廢講啊 ngay nhìn là chỉ các cái nhiều cái ngay tập bà lai mình nha một súng chi đạc kẹp à không lẽ xe mẹ ngàn mười nó mà ra làm bà la chứ còn mẹ đi là trẻ mẹ mẹ đi học đi là qua cô mẹ hỏi em đẹp ngay treo ngay cụ bệnh gì cụ ngay tê xích sẵn giáo hả ca chúng mèo mình xin gì rồi bị biểu có sẵn như là cái môn mẹ ta bảo là nhìn ca đi à hay bún chích tụ bún hay nhìn ca mới bún chích ca đi à tụ hòa giả hay món à đó chỗ món à ngay như con ai mẹ còn ý kiếm bún đây được không ý ngắm mới nó bị chọc hình như được ý một hộp bộ được đây thì tốt chính xác đấy ngay nhìn mô được cái gì không biết của hả ngay nhìn du mô được bộ những con như chứ không cái muốn thành như các bạn cái mới chịu thành như các bạn chứ không ạ như nấu này ngay đừng cái nào sao xem chẳng là như kiểu ayo chính xác đấy ngay bị kia nhìn nào ngày mẹ ngay bị kia nhìn lâu ngày chọc hình như mẹ
cái dùng mày xịn nha mày hệ nha mày dùng nha hay món à cái chiang chiên nâu ngày à cả như cổng nà đi à cái chiang chiên nâu ngày à chiang chiên xẹo ngày à thế nhưng chả thì cá cái gì chiên thế chiên xẹo ngày à đi à ngày xí ăn năn cho nhìn đèo ăn năn đèo hỉ được à cái như cổng nà cả cái này chỉ tận mình tiền nó sẽ hả mày á hả cái trên chả mày thì á cá gì cá xây bộ chứ tận mình trong nó sẽ à hay món à cái chiên xẹo ngày cái chiên rồi chỉ có chiên chiên xẹo ngày đi à hả hay món à ông cái chiên xí kia rồi chỉ có cái còn chỉ cá nhưng 10 ngày กินต่อเนี่ยมาไปเที่ยนปุ่นไงอ่ะเนี่ยอ่า chỉ có trên ก็ năm หิว ngày ไป đấy ต่อหอไปมาไปเนี่ยตัวให้เที่ยนอ้อนไผ่ cả trên trên chả ngày càng á xây bộ chứ tận mình tiền nó kinh phụ lại hết à เที่ยนเสียนี่ก็เฮนะเฮมอนะมันปุ่นยี่หอโกเลยฮะปุ่นยี่หิวดูคูเลยอ่าเนี่ยแต่เที่ยนเสียนี่กันปุ่นยี่หิวดูกันหอเฮมอนะมาไกลตัวส่วนๆเลยชอบมอนะฮะ các cái gì cũng แต่ chả ก็ ngày เที่ยน càng เสียนี่เนี่ยนี่做มาไกลตัว唔算個咧唔係好熱自個啊咁你講啦辛苦啊 các trên chị ăn phải vào thế các trên chị phải ra chị đấy nhưng mà cái nghe này chị cho ông còn họ rằng cặp bốn hung bông như này bộ mua được nhẹ nào không chứ quân của sao hoa đây thấy coi anh đi bóng tê cái này chị cho ông còn cái cặp bốn lung bông dây trên này bụi răng mua được nhẹ này chị cái này vẫn phổ sao để dân bóng ตาบาละนี่กี่ย่องต่อไล่หาตัวไงเป็นตีนี่กันนะสายย่องไง như một con là như cái tầm bù luôn nghe các thứ ngắn lai hoài vậy đi hàng cái lai bù hết rồi không còn lại nên thay đồng cái mê trên chi งั้น chi ตีนี่ยุ่งอะไรเลย thay đồng cái mê trên chi chứ gì trên đào mà đâu am à nhưng mình chào trong là chiều cái mình chào hết là thải bay chiều rồi 應該講啲啊拜神唔見雞都係nhau à tà bàละ拜神啊唔見係炸雞啲啊都話雞田有咩講嗬全 K 你話nhau啲啊咪冇呃雞被冇吃呃雞被冇吃nhau啲à呃雞都被冇吃nhau啲à các gì cũng giúp khùng khùng á nha dành lâu rồi chị bại không quỳ vậy nè à bé nào đó tay nhắc nóไม่ไปหรอกพินออนอะไรจิตไปสิ้นสีบุตรคงคงการเล่าอันนี้ไปหรือเปล่าอย่างนี้อะไรจีพินออนมาจิวนี่นี่ 冇用tà bà la你做隨啲啊你拜麥雞都冇用啊tà bà la我撈你講啦對啊係你做人都要做到唔對都要做隨都要害人忘撥人講壞人啲啊送貨人啲啊欠人萬啊賺啊貨都冇用你拜麥雞都冇用你切條都要攰到爛血都冇用tà bà la phá đi hàng hai cạnh như bài xín nha phá chè đi hàng hai cạnh như bài xín nha phá chè nè phá chè chiều phá chè chiều như vậy chiều đi phá chè đó chiều đi qua mà tao thầy chết đấy thầy đeo bà con đấy về tới bọn nhau lại rồi đúng không hay tới bọn nhau nhưng một chút điều à nè cái to không chiều gì nhà lướt đấy ngay cú ra chị cú ra ngày mai về sau hết tan về sau cái buổi ăn sau một sau hết tan như thế nhà mà cái sủ thơ sủ cho cái tạo cái phụ ra tại vì ô rồi này tan theo sinh ngày mày lép hả tạm bà la theo sinh ngày mày lép hả theo sinh ngày mày lép hả ngay講啊呢一般火燒係啲啊燒死啲啊唔應該死啊應該你班人你部分人死啊柒啊啲啊錯冇啊係啊本嚟班人啲啊做廢嘅啲啊做好做廢嘅忘撥嘢呢講廢嘢呢打呢嘢呢生蛇啊唔感恩嘢呢你班人啲部分人出去應該死話死本佢出柒死啊trong khi các xe vô mua sủi xe vô chỉ giống là từ bóng nga thì không chỉ mày họ hàng nga tuy hầm ba tề chiều nó là họ mới chỉ mua sủi như ba tề thì cái chiều mua rồi làm khi mày phải đó
những nhỏ lúc nhà khách tổng á thì có thằng cái chỗ có tung mang cái làm bảo lại thì lấy cái tung tăng bạc sen đấy rồi cái những kinh tăng này mẹ đó một khác cái miệng họ luôn nhưng bởi như này thì đấy phố tiếng của mày xong bao gì thành ra chứ mà cái mẹ đi vui gì bao bao là và thì cho ta mấy thì ta là đều bỏ sau ra nó mày kéo sau xíu làเป็นซี่dùng ý miệng luôn Mò kiểu mò sa la tao bảo là kiểu ăn chơi cỏ mò sa la cái kéo bên sauซี่hơn cả nó là những con người giống kéo cái mấy hung nha lên con trai nhá một kéo đi cái giống kéoซี่用用你当爱咩？今年你是不做面皮啊？用我当爱咩？你冇啦？有本事唱爱么？有用命虽然爱咧翘翘，我按翘爱狂，系冇啦？我按翘爱狂，我嘛計讀唔曉，不過係始終苗用橋啊，呢啲啊橋苗咧，看下醫生過車啊，業醫生過版啊，啲啊，係冇啦，係啊13 điểm用講係咩？cái tiên tri của 13 điểm mà tiên tri của là bản của là bộ cái tăng xa nhỏ lố mèo từng tiên cái bút cái nhẹ xếp kiểu bu là cái đi siêu thị ngay là hai tuần không nghe nhẹ xếp kiểu đấy làm 2 tuần mang bệnh cái là cái kiểu nhất nhẹ xếp kiểu á làm 2 tuần cô làm luôn như kiện làm mai thì tôi kiện thiêu như kiện chiều ngay tôi kiện phán như cái như kiện chiều ngay tôi kiện phương như chiều ngay thấy có nhiều thầy phúc học tháng mà chim mũi nhai bò con phải chạy vào cái gì chứ điều là tụi mày mấy phú khen không chịu tập phải chịu tỏ là chiều ngay con xa xong một cái gì thế thì chỉ chọn hai không chứ phải theo đi chọn gì không chiều này thì nó cái trước cái lộc con xa xong cái tự tin rồi đó nhưng mà dù cái tí nhau như chọn như thế như tí điều mèo luôn đến đấy học như thế con muốn là nhớ lộc cũng cầu nhiều số giờ tập phu như thế chiều chi đấy sung sung muốn là nhớ lộc cũng thấy không còn là cầu nhiều số giờ các bạn nhau phát ngôn chúng ta số giờ chiều chi sung sung muốn là nè kita làm mèo luôn nè sai như ai nằm trong cháo sủa những còn này nhận tập phu nhưng mới gì thấy không còn nằm trong cháo sủa nói nè luôn các phun siêu kêu rồi nói đó như này nè như vậy nhá ấy lộc cũng hiểu dùng khó đấy mà nhưng mà chung cháo sủa không có chung cháo sủa ra giờ đi nhiêm một nhận là leo được cũng như là một cái chung cháo sủa ra thôi cái chung cháo sủa bị chỉ đặt ra chỉ đi leo để đi nhớ ra nha chiều ngay ra như chiều ngay ra chiều chúng ta xả chỉ bảo đồ cái khe không chiều ngay còn bởi cảm謝你關心啫，感謝你唔係呢啲係過打嘛，係過收部係到地沙嘛，唔係啫，感謝你啫，感謝台灣阿姐台灣阿姐跟尖藝係佢một ngày bữa chuyên ngã lì mò mặc cái ngã còn bỏi phỏ sau bộ係ăn chan trong ngã lipan nhưng tập bala lipan nên trên bù pin on phải kết bù tay bù đàn mẫu biển mô tụi họ điều trên bù ra lên trên tỷ dự này pin on nè như thế bạn như còn ngã lại cho đó mô cho phải đi thiên bị trao cụ bà tập bala mô cho phải đi mô bằng bút nhìn mô còn phải nhìn đi mô hỏi nhìn đi thiên tỷ nã phô cho đó nhắm bèn cả như còn nè đi anh chú ta một chỗ xa là thế nó ổ hồ như nè thế một hồ này nè như chỗ xa là như chỗ ổ hồ này như to lòng xìm điệu anh chú ta là
Luôn dưới cái comment tới đây tầm phải là nhân độ ngáo lấy mấy thằng ngộ cái ngá xe phôi à hả các vị cái lục cũng nếu bộ giá này nha cũng màu nhưng hả các vị cái lục cũng mo bộ giá này màu nhưng thì vui nên trời á trong siêu vậy á hả nhưng lục cũng như mua thà cái biểu cái tụi con bỏ tao ngoài 天啲天幫何nhiên啊，唔係幫肺nhiên啊，啲唔會ดู咁嘅肺nhiên啊，唔會ดู咁嘅開nhiên做肺嘅啲防活nhiên nè啊，跟你講啦，天公平嘅。vậy phải xì ơi vua không cái màu tội sẽ chín đó vậy phải xì theo đó chạy cái màu tội sẽ ra等先，hay còn đẹp quá 等先， mấy 嚇？ nó sẽ phôi đó rồi ngay không tầm bảo là sai cô không đi hăng luôn tại cái xe phôi tận mấy thành một biết ngã xe phôi cái này còn lỗ thì gì chứ mà hả hả nó chỉ về về cái lột cũng này bọn tội sẽ món đó thì bữa nay hả mà chỉ bảo cái màu đồ sẽ hay cái sẽ phải xì đại rồi của mình phải phải vụ mô tả kỹ nào phải những cái vụ những cái phải dù khu âm kia là sau xỉ đi thì đâu bả ta chậm tí sao đó sẽ tăng ra chậm tí à 試過白沙嘅次度啊，坦白啦。273叫3蚊千度啊，真講吹過。 270 triệu xa một số gì cho nên 邊度咧？邊度簽到40冷沙？啲啊收市啊、谷市啊，啲啊簽到40冷沙。270 một số gì chỉ cá nhìn chút chỉ cá nhìn chút xe đấy à chỉ cá thì đâu giống còn thiệt bao ở dưới thành dưới trên nhiều à họ lấy tàu cụ xin thì mình là bộ cao lưới à lấy dung nhìn à cái Facebook của bà mẹ ra bệnh nhân mò bằng bà là à không phải nhìn mò đã cái Nga nhìn啲啊，cái Nga nhìn咪搬佢向度咯，佢冇用啊啲啊，誒你邊講呵？cái độ lưới phụng hệ này đi à, lấy mình phải bên chỉ hướng độ là hệ ngày xí hướng độ à, là sao nhỉ à? à Đi à, cái chỉ tít ban tít để na chút lại hướng nhìn. có số gì mà họ ra nhưng tôi những nhà họ siêu sim họ siêu sim mà họ lại hàng họ siêu sim mà mi cho đại nhân tôi phù hệ như thế nào cả đi thiên thì cũng phải ngay cầm講啊，呢一部分nhìn đi à,呢一部分nhìn à,是嘅冇用嘅湯nhìn à, 做快嘅啲啊，害nhìn nè, 防活nhìn nè, 啲啊，龍nhìn nè, 啊，含nhìn做乜計啊，仲有呢一部分嘅啲啊，是嘅冇用嘅湯nhìn啊，ngay講嘅啊。cái香港作為多時路生喺度買，係上滿意啊！仲有一部分嘅湯nhìn啊，害nhìn nè, 做快啊，生喺度買。có sử dụng này post ngay mà xài post cho vậy có sử dụng cái còn mì ra ra cái post rồi ra cái còn cái không à cái ship tiền cái tiền hòa ra cái ship bộ cái tiền nghe ship bộ cái màu này sẽ cái mắt cái một bộ 兩年一定佢粗擦冇本幾日下死，仲有快嘢啲啊，按吐司咪嘢啲啊，本幾粗擦粗啊，讓本幾死，啲啊，冇本幾日下死咧佢。啲啊，本佢粗擦啊，定嗰啲啊，佢做乜計啊？ katanya di Hong Kong Bang jangan jadi orang jahat Tuhan pun enggak Bang jangan jadi orang jahat Tuhan pun enggak sayang oh ngay cái gì Tuhan sayang ngay tầm bà la nhìn đi ngay chút xe đấy ha ngay mang chút xe đấy ngay đầu tiên nhìn đồ trên gì nào đây trên nhìn nè ngay đò xe à ngay pin gì nào đây ngay pin gì nè han pun sân pun đeo xin nè sân bộ cũng đây đồ xuân à cái vui nhìn đồ bật ngay mặt cái đấy cái sân bộ cũng thằng xuân chú bộ là thằng đấy trong cũng nghĩ ta nghĩ đâu phải ngay đi mà ngay quân dâm lượng係mọi gì à nè hỏi ngay á một cô thổ địa các hỏi ngay sang như là măng chạy chuột lấy hỏi ngay chạy chuột lấy
chỉ có cầu cá heo bằng nhiên hẹn đấy à nhìn nhìn bên hồi mà nhìn biong gì chả nhìn đấy à tụ biong bảo à cái gì講啊thiên hẹn gì à cái gì講呢 cô số chỉ cái tôi sao tôi chỉ chính là lần cả là phải ngay hả sắp một cũng thẳng tháng này nè nhìn đâu còn mà cái phải chú tu dưới phải tạm bạ lại phải không có phải hấp rõ phải tạm bạ lại phải mình ăn nó một cái loại cái thằng chỉ cái không có chiều ngay đó chính chuông tôi chính là không gì chọn cái còn như hồ chí minh nhìn cái không được kẹo cái như ăn phải chứ mình nhìn chọn đều ăn cao ăn miền tả đều ăn chăng chưa định gì là hả phải để mua chỗ sắm ngay xin chàng anh như nào không ngay xin chàng ngay mua chỗ sắm đấy tổng hai cái xin con điểm quan như này ngay phải chú ý những cái toàn mi toàn đà cái chọn mi đi phiền cái phiền tại cái lăng hả mà chất bao này bà tôi chọn hình bà mỏ tay này trong các mèo hả cái lăng theo cho nó phải chú ý như nào cho phải xem gì như nào bay ở với không còn bạc cũng như bay siêu giờ đánh người lăng đó luôn cũng như bay thôi đi bây giờ season của đeo rồi được ra đeo ca được cũng như khách bồi bị số đó mùa đeo thủ bên như cái bệnh của tiếp nó đã cái không chịu những xe của kiểu à hả lệ ban nhìn à lệ ban nhìn thế à su bưng á kiểu ha nhiều su chiêu Tuhan ada matanya bang tuh gitu ya em mới cùng nhìn này là thiên du thì du mộ chu là du thiên du nhân bên của họ du mộ chu là du nhị cung là hay mà cái你想到咧像人用快嘅念掉害念掉你想到佢聽唔到看唔到吓吓佢未能受救你跟你講呢對啊你係能受人家修你掉你到人家面前都唔是頂天了對啊唔是頂天去修你了對啊tiếng nó tầm bả la mô thủ su đó rằng là còn với ông sao sao mặt gắn tiếng nó ăn ngàn nhìn là gì bên ăn hồ đi ăn ngàn nhìn sẽ xoay bơi đâu sẽ thằng gì đã những cái mình là đây ông tầm bả la như mười to xịt chơi mười to mua nhỉ sẽ xoay bơi đâu ra cái nó sẽ thằng gì đã cái nó cái làm bả la như ăn hồ đi dùng ăn hồ đi dùng bằng hồ mang hồ nhìn chỗ à đi à tôi không hiểu bông gì à hả hay bọn à bông nhìn chỗ bắt đầu bông gì nhìn cho làm gì rồi nhìn bông nha lui à đi à bông nha lui à chọn đồ không chọn là như còn ngay bẻ sang dê bẻ sang cho nó theo chiều ta sân nhanh ngay 10 trái mố liều khí cũng cái tiêu dùng không rồi để mua cả kéo xa cao con của nó lên tầm mày cái tiêu xa bẻ nấu những 10 trái gì đâu mua sponsor ra hay còn cho bắt nó như vậy thế cái lúc chỉnh một tao ra theo dùng theo kiện rồi xong theo đâu ra ship theo nó phải như hạ bán được còn như 10 trẻ ngủ có ta là ngay như 10 trẻ thì không có nhân nhận có phải chọn phải si chứ nên là đang mua những còn cái quay mau không thông má nhưng người đồng chí bố liệu cũng như thế mà hay cái chú liệu cũng như thế gì đấy như 10 trẻ anh họ xin mưa hay mà cái không không có một thằng kia còn họ thằng này bỏ từ ghế còn sao nhưng mà cô đã em muốn ngay quay là đi đâu làm như thế cầu bền phụ đã khen mua được cầu bền đuôi hay mua liều quân ghi mà bỏ chị đã cho mày sang dây từ xa là ăn cho người ta là thế bạn cái chỉ tổ tiếng cái搞肥số tiếng cái chỉ tổ cái冇做到乜計嚟嗬，即係入邊講學嘅要冇人言要冇唔敢人言要冇講嘢出門啊
hả ngay cho nhìn như anh hiểu cho hay món à tôi mấy chú mẹ anh nhá ngài hay món à hả đi hà mô cái thì nè hà mô hồ hi mong ngày tôi nhá ngài liền tôi như mà hồ chô như bưng em mà cho nên như xỉu ly à mình ngay xỉu ly à đi à một chẳng còn nhìn xỉu ly yêu trâu kiang mà กูโหที่กับผ้าเนี่ยโกงมาแบบấy tức mẹ mang bạc bá cái cái còn quê thế anh như con như các khi xuất lấy còn như mười tê với chỉ tốt xa những cũng nhà này bóng này cái bây chỉ tốt xa à cái như còn tỏ ấy mà bao lòng xỉn liệu à à tê giúp bao chỉ lòng tốt xa xỉn liệu à cái như đó sao tôi chỉ còn ngoài mình như này nhanh như nào ê ngay xỉn nha liền nhìn còn à ê thiên còn đồ tệ liều thiên cả ngày phun phiệt đồ tệ liều ngay xỉn nha liền nhìn thì phun phiệt thì còn ngày y hổ mà cái xỉn à bao lòng xỉn liệu à cái như à tôi ngay đây còn đấy ngay mò hổ thù à ngay mình nhẹ nè cái còn bà bây xui chút cu tả chút thui à tê đó hiểu à tê cái cá nhà nhưng mà tê ý chưa hiểu món nào 你相信吗？当白啦，你 rồi 相信吗？你啊，就講這個三啥，你相信咯？大谷啊，問 à, 我冇聽到咧，雖然我冇聽到冇看到咧，是都是我跟你講啦，你班人啊，你部分人啊啲啊，係冇啦，冇谷啊，該講，啲啊，英雄啲啊，我面前講，但係都你聽冇個谷啊，該講， tê ngay về chi tỏ 喂， đang chi ngay về chi tỏ để còn bà bài họ ngay về chi tỏ đang họ phải ngay về chi tỏ là họ gặp phải đang ngay về chỗ nhìn họ là tất về chi phải về chi chỗ đang chi cái còn bà bạn chi cho nhìn họ chỉ cái tê cái tan sao được chỉ riêng về chi tỏ đấy à 唔是啊，根本上你哋部分人咧班人啲人嗌啲超作超呀，你唔是做出本嚟看，唔是本嚟聽到，嗌都上到呢你班人你部分人班嚟字啊，你講，你啊，你都靠 group 啊，佢講咧，你份人邊人邊你嘅你哎呦，真是嘅，本嚟笑啊，最做撈你熱撞人，你班人都係熱撞啊，佢你講啲啊。nhìn chị dòng dòng dầu liền tí thằng tổ mày xèo liền như thế nào hả chị cái chiều phong hay bà nhìn chiều phong à hả chiều phong ai còn đồ heo à như họ nền mà đi à nhớ lịch ba phụ nhìn đi à ăn tổ xì ngay còn tổ ngay tôi tin nhớ lịch ba nhìn đi à nhìn khẩu quốc là à lý nhìn này sang xe đã còn nhìn này xì phôi à đi à tại vì còn đeo một gốc là cái còn đi à ngay miền trên còn ở đây này cái bà là gì em à cầm cho cầm tông cầm còn cầm nhìn kalau main sụt Facebook thấu teman-teman yang bisa jadi sahabat bukan mencari masalah di Facebook bang hewan gitu aku jika kong kan extra jika kong itu hamo di kai ý kiến sang các cái cầu Facebook dia kalau bicara tới giờ cái phòng theo còn gắn họ còn đi makai thế à chơi mối lừa bỏ phố sau bộ kia một mình gì đồ chơi thì bảy phố sau tỏ mò à cho chơi à thấy bất bạch thì chỉ nó cứ ăn bạch chỉ một suy mò gì với tạ thiền bạc cũng như tao tụm gì đã hay còn lưới hay chơi của nè à còn lưới ra tại chơi các cái một mình gì đâu à ngay cái như về thì ăn mò bao nhiêu nào ăn ồ hiểu không ạ một số những cái thằng bảo là cái này nhưng vậy là ngay thế bọn như tao không còn thay bán thì phải ba hiểu đi à với hệ chỉ các cái bên nhiều ảo bên mình chỉ cái bên nhiều thay bên bài chỉ nó về phun chỉ nó về tai nạn nó hẹn bảo mang thì thông qua à chứ không còn về phố sao bộ về chỉ nó về phạt phun kiều thì muốn gọi bao ngày老師講啲啊建議啲啊講啊台灣thị trường này hả誒啊不thị trường này à時那風要một ngày không時那風要một ngày không係啊 thầy ban không có mẹ香港冇thị trường啊香港邊有thị trường
唔知咪水煎咪麥雞後啱記得了，係啊啱記得。 Wah, ramai Không benar vô một ada ngày. yang bagi-bagi angpau ya. Rekeningku masih yang lama, jangan lupa ya. Liu si Chitkung. Nasa, nasa Liu tak bala, Bang BCA atas nama Rusmin Bang. nasa tak bala, Sinat Pung à? nasa. Hả? Sinat Pung còn cái em còn quỳ tay còn nhìn tay gọi là. Sinat Pung tapi memang banyak còn như anh. Yêu cầu tiền phải yêu phương là thay bánh bày ê không còn chỉ là thay bánh bày tiền. Mày không điện phá, cái commenta, ngay lẽ cái commenta, ấy mày, comment à. Comment hả? Xin là phân với một ngày. Xin là Đây phân. còn như còn quỳ tay. Sinat Pung như cái gì sih kita sa? Bagi angpau namanya Rusmin Bang. Ê nhỉ, xin là phân, nhỉ xem sao là nhỉ, ngay lúc còn ngay mua hồ mong đấy bà, ngay mua và ngay kêu nhỉ bà. Ngay không nhỉ, và xin là phân, ngay mặc cái tôi mua nhỉ nè. Sinat Pung ơi, Mai tôi hiểu nhỉ nè. như gì sih như cái ví dụ một hai kia đó thì chưa. Mua hồ kê, mua hồ mong, mua hồ bông. Mua hồ mong là xin là phân, ngay mua hồ mong là xin là phân. Sinat Pung nè nè. Không tổ chứ hồ mong này lại, ngay mua hồ mong liền. Sinat Pung ơi, là chế một bò như mày chế cả. Anh đi bóng chế một bò. Thì đi ra. Mua hồ bò xin là phân. Mua liền gì. Gì bạn tuần trước mua hồ bò cái gì còn à? Bạn tuần là tôi nào không chịu được. Một ly một bò. Hay à? Để đi. Nhưng một chân thế này. Ngay chọn thế ngay cô nhân chọn ngay cho thí lươi à xin là phân như một con ngay kệ nhị thí lươi mày. Hả? Ngay cô nhân chọn ngay tôi thí lươi à? Đi à? Nhưng mà nào? Thí lươi chọn à? Ngay 2 phút nhìn. Ê, chính sĩ đi ngay tôi muốn nhìn. Và ngay 2 phút nhìn. Nhưng mà ở phút. Ngay mà nào? Ngay mua nhìn à? Lẽ anh đi bóng xí một xong bạn theo ấy. Sao không nhìn đâu. Mua. Ê, mua sắm bạc theo nè. Bạn tuần tôi mua à? Một con sắm bạc theo à? Bạn bảo là ai sắm bạc theo ngồi một con bạc theo. Để xí một đường xong bạn theo à? Thế vì anh không còn chế một đường xong bạn theo. Mua ngay mua lượng sắm bạc theo mà hầm tổ lượng sắm bạc theo ngàn tỷ lượng sắm bạc theo xí cái tao lời nhang lượng sắm bạc theo cái tao lời tôi bạn ơi và chú chỉ được xe lưỡi chỉ bạn đi bạc chen nhang đây là chỉ chen này chỉ bạn này nhang đây à như còn lượng sắm bạc theo cái to mà lượng sắm bạc theo ngay đúng tiêu hay à ngay mua ăn bún xì ngay mua ăn tao lời đây như tôi như bạn nói chạy nghe lo nhiều tiền đó chạy lo nhiều tiền đấy à đó thế à bên cái họ bên gì thế à ngay mua bún xì nhỉ ngay mua lời nhỉ bên gì thế à nó bỏ bộ luôn bạn tuần đó năm chuyện à hay món à quân tổ à bạn tuần à một còn lượng xong bạc theo xịt kia tao lời phải nhiều ngày xịt rồi ngày mua ăn tao lời à ngày là bị xịt ha lượng xong bạc theo kia lời phải nhiều lượng xong bạc theo bị to mà cái lời Ba bằng cha. ô nó sang kiểu giống ở bộ thế à ơi cha Ba bằng. Ba bằng. Ê. Dạ bố Chê ơi Ê. Cha Ê. lượng xong bạc theo xì cái tao lời ngày mua kiên cô lượng xong bạc theo ấy cái tao lời bị to mà Nhưng mà cái ngày mình gì chân kẹt. à hay bá Ai thằng đó tao lời thằng tìa. à lượng xong bạc theo cái tao lời hay như còn bạn tuần à tiêu à ngày đầu tiên nhận can như còn lượng xong bạc theo ngày đầu tiêu cái tao lời à lượng xong bạc theo bị to mà Muốn như buổi chế. Chỉ cần tia. Nhớ hai lông xong kiểu này xong kiểu như con lương xong kiểu này tia như ngày chú tí chế kiểu à ngày chú tí tổ này chỉ ngày xịt lôi tiêu tôi xịt vào kỳ bản tổ này chỉ như còn lượng xong bạc theo ngày tinh ở một con cỏ不過咧啲我新球姐我新球用我部啲成幾啲我做呢啲年前哈係我做呢啲我貓啲我新球用我部啲
Mai chị bạc theo. Chị bạc Rồi theo. có nhiều con thi phòng á, một cô cô nhìn được để có sập vùng mấy mảng he trong đầu Mai chị bạc theo đi à, xem khởi dòng bộ đi à. Chị bạc theo cái to lui hả? Ngày tôi hầm ti chị bạc theo cái to lui rồi. Hả? ông bây giờ Rồi sắp bạc theo cái đó lôi, chị bạc theo cái đó lôi, ngày tôi ti à. cái chim muốn nhiều vậy Hả? trái Thế bà ngắm hiểu ngắm ti rồi. Thế là không anh nhìn ti rồi, chả không anh nhìn ti cái to lui mẹ. thế mà chỉ cần Hả? tôi lấy một cái trái em muốn đi cho tôi Không lấy bị ngăn uống hả? Ừ. à Ngay không nhìn à. Ngay không nhìn à, ngà nhìn theo ti này nhìn à. Thế mà nè. Ngắm hiểu tôi. Hả? Chị bạc theo cái to lui là tôi hầm tiêu hả? Liệu xong bạc theo cái to lui là tôi hầm tiêu. Hả? thế mà chỉ cần Ngày biết ti tin đấy sao ngày na chuyện chị bạc theo lại mai nhở thế à? Ngày ti đấy ngày tụ ngày chưa chị bạc nhở na chuyện chị bạc theo lại mai nhở thế à? Ngày ti cái to rồi chị bạc theo cái to rồi chị bạc tuần ha? Thế chị bạc tuần gì mà này? chị có Hả? biết em muốn cái em muốn mà tại chẳng có tỏ Em chị nói chẳng có lâu không quá ngăn chị rồi hay bà? chắc Nó chưa xem kiểu nữa yang buông chị bạc theo đấy à? Mai là chị bạc theo đấy à? Ngày tu ti cái to lui à? Chị bạc theo cái to lui hả? cái hắn chị à họ chỉ cần tí kia chị họ Ngăn chị rồi chứ mình ngày không ngày nhìn là ngăn chị rồi ngày không nhìn như muốn đó ngày đấy à còn ngăn tệ không ngày nhìn hiểu tí cái to rồi hả tí tin chung là chị hả tí đó chứ ngày tí đó chứ họ nói là mai tôi xí xí anh nhong tiêu là mai tôi xí xí anh nhong gan em nói là tôi lên em mất hiểu tí cái to rồi hiểu câu phân câu mi duyên lưới á em nói nào tí chứ mai mai tôi xí xí anh nhong gan còn nhìn na lui chuột lấy mai tôi xí gan ngày trước na chuột lấy mai tôi xí anh nhong tiêu à hay à hiện cái số thế cô xí chị ê ơi ê ơi ơi Cào Facebook thì cào Facebook đấy sẽ bà mẹ rồi thì nhưng bà mẹ thế nhưng các bạn như máu lưới à một con cả ba nhà cũng có thông hệ ok justru một bà mẹ chắc tại nhìn biết chắc nhiều bà mẹ đấy chỉ hàng những cái câu ăn tung suy hàng nhiều bà mẹ tapi nhớ với bà mẹ thì chỉ cả mảng tiêu à tại vì chỉ cả khổng tiêu à hay香港啲香港人啲正宗係香港人啲要女冇女都唔知唔會把咩咧nhìn nhìn bây giờ lên nhớ xẻ nhìn một chung phụ nữ là chế ban gia nhìn thông xia nhìn bởi này mày siêu nhiên cái gì cũng biết香港bởi siêu nhiên nè cái chú cái chân chân rồi cái mô lăng như thầu chú ấy léo thấy á mẹ có ai bà mẹ chuyện liều anh chưa liều hồi tôi rồi cái皮时按多對我嚟講，以下本係用超了。mẹ nhìn cái thiệt xương trong toa một bay xuống lại nhà nhà ban liền ban tiện nhà bay đi lại 唔家知嘛，希望啊保險箱裝都冇講出嚟本耳看啊，希望啊，後邊你研究你又被把咩出來，你想本而家嘅錢啊，真切嘅。Kalimantan mấy an tôi lặng sắt là gue aja cùng gue lặng sắt tới chuyện nhỏ chứ anh nhớ đi tìm lặng sắt làng sách即係係啊， nè mà yêu quá cái kun thiên tôi get teo bảo hỏi bây giờ làng sách佢有冇咩？ Sen kêu dùng như chết tôi su căn su kun thiên cái cho cùng gue căn get teo á cái chuyện lung chung hết chìm cái chìm cùng gue lặng sắt á mà yêu quá nhìn con sen kêu dùng căn lọ cả Ồ, mà有高山荔枝嚇。 hay喺你買咗菇啲咁貴嘅啫，bây giờ chế mà mấy này chế cái phui chỉ cần ăn dần thôi thì ký hiệu tàu lừa nhỉ to cái ví dụ tàu lừa mà em phui này là chế你買都貴咯。nào tiga juta 300 juta belum mau lepas habis lah sampai dia nak sinan pun 我都唔知300條幾多鐳喎，300條幾多鐳嚇
300條啊，Anh 幾 mới 多 chỉ 女啊？ có qua 最 thì 多 nó 冇 không có 300條。Nghe sẽ đúng sẽ chết cả theo về mắt phải 係啊， theo 幾幾條按300啦。cái đó sẽ đúng chưa à chưa 一 về 未 cả 來，咩一未來300啦，就人氣啦，一未來，係啊， cái mình 一 mình 未來， chọn cái vùng này mình lõm nó luôn cái kia cái gì thì lại không 係咪啊？ dạ sẽ đúng chết theo dạ chưa xì hồ tôi nhìn cái sầu muối chứ hả? 啊？ Tôi chọn phô này con chọn phô cái bảy bố anh thấy có gì anh tôi nhìn nó hả? 係掹啲啫，暫時啲度40兩沙字，反正200叫270叫3 À 千 hay 個 là 啦， lúc hiếp yêu sản mổ hay mà có tôi thằng tôi anh tôi dí nhìn最香嘅， trong lồn nhìn này hả? 呢個就係最香嘅， Cái anh tiệm viên cái sao răng- con tiệm viên hả? Xí chả Hay quá. phải nó từ sau ấy thế xí kia nó 因為嘅忙啲啊，嘅忙啊，便宜嘅忙啊，咪度便宜嘅忙啊，啲啊，佢未放火嘅啊， thì cái 嗯， hơi sập có xe có gì tôi sập có xe cái lô nhìn bộ dây phương cái thầu ca tầng cua to hạ to tẻ 呢次唔應該是啊，嗬，就係 ê 唔應該是嘅喎，你應該 cái xuôi lô chứ chứ 啊嘅時代啲啊，而家仲未先痛， là biết thằng tôi thì cái chắc quê ghé ấy chỉnh ghé lấy chiếu chỉnh thôi cái hết đó hết mấy 乜啥？ kéo má kéo má kéo má lại kéo má ghé lấy cái bữa cái ấy chỉnh chứ啥？ Cho má luôn à. kéo má luôn á 哦，踩布喎，嗱啥？ ấy chỉnh à ghé lấy chiếu ấy chỉnh à không ship gì xả liêu là cái lấy lưu chết cùng cái lấy lưu xả mà làm chắc cái mỗi chi cái lấy chiếu ấy chỉnh à con lấy cái đó chi thành cái hết đấy à cho thằng tôi cái hết 哦， kéo kéo về kéo về 關佢事啫，唔關佢事啊， mấy công ty chỉnh 唔關佢事，咩睇波啫。 hả 咩睇波，屯門啊，係啊， mẹ mấy thùng咩món nhân lòng啊， mẹ mẹ hết nhân lòng mà ăn chưa có mấy nhân lòng phải ăn tiền chứ sao con kéo chuyện kia 咩佛州部誒睇波，就係睇波啊， cái mà cái là tiền 又未見識私家了，未見識私家了，又未見識政府了，佢一般政府啊，一般私家啊，呢佛州嚟啊， tiền cách 30 gì đấy chỉ bảo họ mà có vậy 人要高人要，係啊，40兩尺了， không xin gì trái quay đi ha thả sự thôi to cọ là coi 呢 ăn 度 thật 唔 vậy 應該是啊，一度啊。吹過啊！啊，白垃圾嘅叫水嗰啲啊，叫咩叫火啊嘅37歲 đi à 先出嚟，面板叫到嘅命冇 quả 嘅， aja quả aja quẹ aja tanpa lagi kan ya otang kan dulu ya lihat di otang kan otang à di otang yang kayak malong ấy otang lo là ừ. Jadi như còn di otang kan nào không có tem hồi otang lo là两包à tao otang à cái hồ xin chỉ là một cái gì à béo luôn nghe còn mấy otang lo tanpa otang bảo lọc khuya nhìn lại phải con 嘅應該是嘅都唔是話，唔應該是是話因網吹過， tôi khuya cho ăn nhớ cái phụ xin lo nhìn cá cái con jenis gitu 咩印尼翻譯， hay là có phụ xin cái lo nhìn cả nhớ có đẹp cái con 係啊，多數話計按多羅年價，因為嘅咧啲啊超過40年嘅， ấy của nó thế 超過40年嘅你話，對。 cái của sao cái của này liệu ăn lòi không cái không xí liền 啊，所以維修啊，因為維修啊，因為啊呢間係按橋嚟嗰間，佢即係天天出啲啊，去維修啊，10年維修一下， thì cô phải là thì phân bật 維修正數呢啲啊，過10萬啲啊，跟住講啲啊維修啲啊，過10萬啊，熱間木啊，所以啲啊佢出到呢呢間，佢都買便宜嘅貨啊，啲啊。佢買到嘅放火啊啲啊都唔會按香，嘅忙啊啲啊佢買到放火啲都唔會按香，因為佢買到便宜嘅。
每本咁咧個做係啦，查周選你做到嚇，做到兩三隻嚇，做到咧，你當然啦，偷工減料啊，tại ra bị phơi gì đó bị phơi mua dùng ở đó phơi cung nhuyễn phơi đĩa phơi cá bị phơi gì trên túi giáp phơi 未邊件做嚇，做到嚇，周選啊，係啊，做到呢當然啦，偷工減料啊啲啊，你上到你俾人簡單嚇，哎呦，你想做乜雞就做乜雞啊，想人變就人變啊，những cái khi á muốn khi ở có người tiếp 仲兩年都等幾次話係冇啦，誒，你殺啦就殺啦話，錯就錯話，係咪啦？你當然唔係現啊，嚇，你當 bao 然 nhiêu 唔 một 現，冇講你講ăn多呀，因為你就冇啲啊，啲啊，你冇講ăn多啊，但係你即係本警察嘛，咁你講啦，你講ăn多。你做東西都要了話，要冇掉啊！你當然唔現啊，咁你講啦。chỉ tới một khi nhận mà chạy bỏ chân họ rồi phải bỏ họ một khi nhận bỏ chân là họ chỉ cái phải bộ phải dân được họ nhưng mà cái chân theo đi hả anh mẹ bu kia nhưng mà mẹ bu thiếu kia đi à một xí san theo à một lần cô đi mà cái khu hình xoay cả như vậy cái khu hình chi sen gắn khai sử dụng trong cái khu gắn kita may chỉ để sử dụng trong à liên nhìn bị xoay cả liền đi à liên nhìn bị xoay cả liền chỉ xí à đi à冇lâu nhìn sướng à đi à sang sướng chỉ cả bị chỉ xí liền xoay cả theo theo các mà tổ lại còn là chị Phú Vy mình做成咯，有啦。好啦，係冇啦，係啊，跟嘅 head 應跟冇咩落你，好冇啦，係啊，你是開始按多年話你啲冇係冇啦，係啊，你隨時安排啊，咁你講啦，你撈放貨要買寬撇，冇寬撇啊，因為你要 UC 咩啊，係冇啦，你 UC 咩，你啱啲你冇咩補給啊，你用條下去啊，này à phun mạo này phun như à liên phun mày chay à liên phun mày chay à liên phun mày chay phun đến nhà phun 冇學博啊，một冇學博啊，một coi à 係冇學博，你上嚟度買風， à nhưng một 你上嚟度買冇學博風，啲啊。một coi係啊，簽到啲學博啦，啲啊，簽到冇學博誒，你冇弄細人係時間啊，啲啊，你簽到冇學博啲啊，冇弄時間啊， ngoài ở chỗ họ coi như chúng ta冇弄， apa cả ca nhỏ lúng được coi apa ini bông coi hết giải được 係啊，簽到嘅機會來係冇啊，簽到嘅，咦，叫到時下工啊，係啊，叫到啲啊時係你嘅下工啊，啲啊，嘅時下工很河那裏説啊，啊，從呢啲啊叫到時下工是唔説得了，係啊。 lấy một mình đi đến một coi à冇學博誒，啲啊唔做啦，啲啊簽到啲學博嚟，你冇啦，算係冇學博啲啊細人咩啊細人係一條水啊，弄一條水啊，啲啊細人係一時間啊，你冇啦，簽到啲學博誒，梗唔會係冇啦，啲學創，係啊唔會殺， cái bạn à cái đứa bạn không ở trên nó nhặt ở trên dưới lầu 3 bạn tiệc vậy đây hai bạn nhỏ con mày họ tao của 咦 trà tài trên dưới lầu 3 bạn tiêu đây đây hai bạn nhỏ đi mấy bạn cô tù cậu ăn chịu được cái này mỗi trên một bán tại dưới lầu 3 bạn theo bên nhiễm kêu hiểu sang à, thằng bà lạ. Bên nhiễm kêu hiểu sang à,你跟40兩歲，你30兩歲可能未見咯，啊到你問啊，bên nhiễm kêu hiểu sang à, ai không ai trẻ lắm mà tapi nghe tè nghe pun ma nhận nghe không ma đấy có tới không nghe rồi nhiều nhé nhận nhau cho một cho nó mua qua
Tete ini kaya lah kok anak Tete ini kerja dosen nih. À, tao đọc Mà kho sao? là cũng cũng Mà nhé sao? cũng nhé kaya wa nhé xe Mà nhé xe sao? cô cũng Johnny nha. Ồ, ồ, Johnny. Cái đó kêu là xì ha cũng không phải Johnny. Đây cũng cái môi lượng nó Em bạc món nào? rồi. Cái tôi không hiểu chỗ mà cái nè. Hả? Cái môi lượng nó bạc theo kìa. Thế quá. Bạn tuần đó một phần xíu, một còn lượng sáu bạc theo cái đó lôi, ngày tôi mình xịt lôi à. À, Thế á? Lượng sáu bạc theo cái đó lôi, ngày tôi mình xịt. Em hiểu xong rồi, không ai nhìn nào bị hiểu xong rồi. Ê, em hiểu xong rồi, không ai nhìn. Em tin anh nhung à, em hiểu xong rồi à. À sao mai đổ tung xi đồ tệ đều, mai đổ tung xi xịt đồ tệ đều. Mỗi bên các kịp. Thế à, mỗi bên các bà là chọn lại,最好的啊，都冇打理你上色。thế à,冇nhà nhìn. Em món à, untung đó mà cay, ngày sáng muốn nhà nhé, lại tăng nhìn bộ phận nhìn untung đó mà cay à. Em món à, chỉ đó bởi cái gì mà, bởi phân hỉ mà, bởi khai sim mà. Hả? Mẹ em tỏ ngay. Hả? Em món à, hỏi em tỏ ngay, kiện em tỏ ngay. Hả? Em mới chỉ tỏ anh khổ nghe à. cái cảnh cho đi chỗ sai cái sai mới cái kẻ chui trên cái mới hiện ta ra là cái mà bình phút đâu nó không phải chạy nó mùi gì chỗ xa dạ đi cái chỗ xa đi dạ chưa Kiểu má, kiểu thật cha, như mồi à. à mấy chiêu là châu chiêu là tụi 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 Anh hối tự chứ nhiên đâu bởi. à cho nè nó có sửa châu đi là một chiếc châu là mà cái việc khi chúng ta na tung thùng ngành tàu na nè còn siêu hối với nó là ăn xe kiểu sao Anh lôi hiểm ơ. chúng ta nhảy phật đây chúng ta nhảy phật đây đó là gì vậy Cái gì mà bật tay đó tạm bảo là anh phiền nhìn họ anh tô. hả dạ cái thứ thứ là không có mà nhất tôi muốn ô bên những họ chẳng lẽ có chẳng lẽ có để ăn Hà chôn hà, à nghe sang chôn hà. để vào giờ đi ngang khen mà để cái thay chính là Thế à. cái tốt này à thu đâu à thì đây Nhí xiong là tạm bảo là. Thế à, hả ngã cái thiên nào mà nghe, ngã LV cái皮带 thế à, hắn chú應該kìa mà, cái như講啦, ngã ăn hồ siêu à. Như tí cái kiếm lại tao mai đó, tạm bảo là. thì bên này Muốn nhìn lo, hay chín hay cá lo. Em bọn à, thế con soi nhìn mày hỉ à, nhưng mà tí à. À, ngay trước cái bộ tê, tạm bảo là, có con ngày mang, tí à, ngày mang, bắt出來, mang, biểu出來. à ngày mong buổi chị nghe mình mấy cả có mày ngang thân tay đấy à
Không phải là những khỏi Dia quá đấy. kan你用美丽的啲东西啲，佢都系处理啊！你讲啊，你看衰人，你嘛看看衰人啊？啲啊，像呢啲啲都看衰人，唔感恩人，啲啊看衰人咪唔係美麗誒，啲啊，啊你想做你啊，全世界最有女啊，全香港最有女嚇，係冇呐？呢女啊會來啊？啊？係冇呐？哎呦，唔會少呢，點啊 LV 嘅皮帶嚇？係冇呐？看係知係冇？知你解？啊？ngay chú cái bụt thì chè chè đi à cái miệng mặc cái thứ chiều ngay mang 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 ngay cái thèn này mà na một tổ sĩ嘞nhìn nữa mình ấy bay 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 gì đi à một con ấy đi đi thôi đi đi Để đi ra. Có gì? mình có coi chưa tụi mình có coi chưa mình có coi tụi mình có coi tầm bà la hai sân hồ một tầm bà la như còn nêu tầm bà la làm chuyện như thế tầm bà la đi à Là buổi chính trị đấy. tầm bà la ơi Ơi, tầm bà la rồi. ra mua hộp bộ á coi như còn á mua hộp bộ á Cái món gì kia này? à thế á anh xin mua hộp bộ á冇想到啲啊，唔知人啲啊，上人上快啲啊，冇想到你嗌按多學不你博啊，你問啊？ Người thấu liền thế. Cái cả không cả tôi thế. Giống như phụ phụ những cái cả không cả tôi thế. 啲啊，冇想即係突然做朋友啲啊，累啊！要女人要朋友，冇女冇朋友，要女人好做朋友，冇女冇做朋友。你冇啊？你看個隔一兩人做朋友，我要帶到你唔對麼？你冇啊？哎呦，真是的啊！我冇咯，你有人做朋友啲啊？我隔你做朋友，我又冇運動啊！你唔讓我做朋友，我又唔會識，你冇啦？你唔讓我做朋友很過好啊？對啊， Người chỉ bia thế hả?唔會識啊？你冇 Người 啦？ là tốt mà tốt chỉ mà. 啊！我讓你做朋友，我冇運動，你唔讓我做朋友啲啊？我很過好啊，我唔會識啊？對啊，你冇啦？好啲，同白啦，感謝你，啲啊，感謝你啲同白啦，啊，拜拜，拜拜。 Không tôi còn là để trả. Đi đi. Đi con hả thấy nhiều à? Nó tôi thấy nhiều à đây. Thấy kêu chịu chưa? Sao hả? Cái thao trên nhà là chưa là. Đã không phải sai. Là chưa là chưa là. Nghe ba lời thao trên nào? Một chưa? Nghe của cái ga tàu à? Nhưng gì thằng chị trai à? Tự nghĩ. Mà cái trả nuôi tuổi à? Cũng chưa. Thì đấy đâu. Không vào đấy.
chị chưa chị Không phải. chị chưa chị chọn không chị chưa chị Nên chứ hưởng nhiều một cái kia bây giờ thì em chỉ biết chị các món cái nghe chị đi lại chị nói giờ bên mấy có là biết học kia có biết chứ không có gì cao á tham gia vào yêu sự tình tình biết có hầu chưa hay ăn bạn chị chị nhưng mà không biết có lên theo là đi khai ghế đi đây đây một đây đây đi về bạn này đâu cái này ăn vui này đây chưa thành có thể cái những điều kia chưa được tìm ra thế kia lấy thế kia về phải tôi chuyện cái cái má liền gì có một thằng lúc rồi nó một cái số lỗi em chỉ giấy tờ chuyện ở đây thì ta để thêm sự sợ là một thằng chưa
cháu à tránh cho à đi bán nghề cho mua chứ không phụ một chi thành cái này ông mua vậy thực tại ôi ê ê ê ê ê chém nó kêu này việc mình một tao chú đi được nhưng tôi thấy kìa không nó xếp cái đầu lắm tắt đây thôi đấy một con món thì chỉ còn chị đây làm này không tôi biết là Mama, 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 mama. Mấy câu này cái gì nó sẽ em ổn đấy thôi không thể này đấy thôi vậy đó vậy là thật là cái này nên chị ai đang liên tục sử dụng ôi thấy chậm quá thì đấy mua bò thì phải bên đặt hay mua bò thì này thương lắm nè cũng tại bọn có nha còn mua ok chúng ta bán được hay ta cái cá thường kia câu cá trứng phi trùng à Mama, hôm qua nhắc người ta à như tỷ đẳng có ừ. Ừ. Dạ bạn đến nụ tôi biết rồi chào chào đi đi chào đi phải sửa lại phải chứ ini phải sửa lại gimana kalau sama những khi có thể có thằng tuổi để tàu đi thằng tuổi một cái thằng tuổi trong số đỡ phải là hai bộ yes nhưng lại để tại thằng tuổi nhiều người bên
có nhân sổ này, cái là tôi không có gì này, đẹp quá không, tôi nói thiết bị xong chưa, đừng để muốn ăn chưa, muốn chưa bận, Tại chị này em nói phải tôi phải ra đây cái số đẹp, tôi sống lên nhỏ, chưa rồi, chưa à, bá lên trên môi trường, trên môi trường, có nó trên mặt cái mà màu hồng trên mặt trên kia là màu hồng đó thì này cái quay thì con này tadi ya tu dia, cái chỉ xong chưa, xong tu đi về gì, xong tu bầu, rồi nó cái nó tu, em mà đi à, xong tu đi vào, xong tu chết chưa có nhận ra gì đâu, như bò, như là như bò sao đi, không là bò sao, bây giờ đi, thấy cô chi này nãy này, là cái này cái muốn hỏi làm chưa, cái bộ mà cái, ở đây cái ví dụ như này, mẹ ơi thế cái này tôi rồi đi lấy không có làm xong mà, để xem, cái những cái em này của mấy em
muốn suy tính thật về những kiểu sự tạo tôi người bỏ xíu luôn cái này biết tình yêu mình phải tin Nghĩa là khổ. mà không suy những điều đó như tính cái gì nét để là chỉ được đường tạo tôi Nghĩa là thích chặt children này. là nhiều tin nhiều bạn nhiều bạn giờ là bây giờ à, ví dụ nó đang tiêu thì mà Để anh chú nhớ đi, chẳng chú bao giờ bạn nói à, mấy cái này chỉ có về đúng rồi à đây sẽ tạo ra những gì cái sống giúp bao hết và ok về dấu để dấu những cái chỉ số rồi với để này mắt hàng dài một số nơi đây đã có thể vì nó không cái phòng nó hai cái phố gì đâu chỉ phố mặt vậy kia một cái mặt anh không sống
我这里要宠那个别的，Rồi, còn mà người ta cũng phải bạn nó đi sẽ bị cái yên rồi. có thể là tiêu số nghĩ cái chuyện là đấy đây là tiêu số tiêu cho cái tôi sẽ nội đĩa Đây hôm qua tính phản biện chứ. cùng cái phải có thể có được thôi Hôm qua á, hôm qua đi ham được bây giờ bảo nha và mấy cái sao tua à sao cái này kia hiểu mấy cái chuyện gì cho tụi nó trẻ con không cho tụi chết chuyện đấy cái kia đồng chí hỏi sẽ phải tổ chức cấm mấy cái một đi đây ừ ta thích gì mà chặt phá để mốt rồi đấy
Alo. Không. Nói quá. Chưa. Đấy. Mai có. Hả? Chiều. Mẹ cha mẹ kiểu thắt ra để xem mẹ chưa. Cái con bằng đấy. Chú kêu. Chú cũng nhìn nữa. Cậu hạt béo à. Cậu hạt béo để khóc tổ tiên. Tao bắt tay một lớp à. Ôi nè. Ủa nhỉ? Để cho em muốn. Mấy năm tuổi. Không có gì. Không có. Dù chỉ suy mấy họ là sợ mấy họ. Đấy, anh trợ điện. Dù chỉ suy ăn chưa gì chị. Thôi nghĩa. Tìm ghê đấy. Anh sợ à? Biết rồi. Chim. Chim à. Chú kêu à? Chim chim à. Hello. Chim. Không ô bỏ gì có. Ô những bố kem cho shit sợ anh thế này. Dù chỉ chưa anh chưa. Chim. Kem anh stop si ba mấy hả si ba. Ui dụ tiền à. Vậy là chán à. Đi đi chuyện gì à? Anh mơ nhớ lấy đi chồng một cái chứ còn mó. Nhớ lấy đi chồng vì một cái chứ còn mó. Thế à? Anh mơ vô một cách cho nhiều quá người ta cho đi à. Chị bố. Ê à, cái gì mà chú gì xuyên. Đó, thì nhớ lấy chị cô biết một à. Nhớ thấy chị một khỏi đâu. Thấy cả tụi luôn. Đó, thế này. Đi ra đâu? Ra đây. Mà chuyện gì mà hả với cái chuyện này nhé hả sao con chị lên bay phở bay ta cái chỗ món à thì con nhé nhìn là chỉ có duyên lấy cái cột có chậm nhận đeo bài của cả nó lỗi đi lại mì xí lỗi đi điều chỉnh không như chị nhận đấy chị ở chưa Đi lên nó kinh. Đây dạ. ủa một lên mà em chặt lấy mấy trăm em mi đi chạy em mi ủa Mama. từ một tí thế này nhìn lên một tí thì có chọn một cái điện thoại của cho máy xe thì cho máy xe
Đi nhiều miếng thủy mô. Bây giờ đi đây á. Nggak bisa Cho betul. đã. Kikil. Ini kikil. Cho đã. Miếng kêu một trời đó. Kêu một trời đó. Cả hai mãi nhảy một trời đó chỉ nè. Sao vậy? Không kêu cái gì. Chơi hả? Vậy chứ. Nhớ lấy chị cho mà anh thích rằng. Chị nhớ lấy chị cho mà anh hẹn bên máy của một thằng con. Kok jadi lupa tuh. Ghét kêu nhỉ. Ghét kêu nhỉ chị nè. Hay à? Coba ini loh. Em tôi đi ghi vô cái chuyện đi mỏi hết ta. Nanti nggak bisa aku. Nè, cô ấy tập tìm một cái thằng bán tôi. À. Dạ được chưa? Giờ lấy chưa? Basta la bottiglia, quindi ecco. Ai đây cũng nhớ này của đi họ Poi che canto le cambò, poi devo che chi è. Il gioco da hai, cái buku này. Yeah. Il gioco è gay. Không gì nó sao con mấy ngày gì cái tiền. Thì nhập vào chị bà là quận gì đi. Con trẻ thằng này Ini apa? xem như chịu nhiều đó. Ini kayak gitu. Habis itu Xem như chịu nhiều đó. IJK M Có nhớ xem như cái gì một đó. Cái gì chịu nhiều đó. Cái chuyện ấy xe là thì dạo cũng có gì nó cũng hơn. Cái thằng ta nếu mà nó còn cái cá một chút. Thì trên là cũng ta cái gì vậy? Cái thứ này là thì phải nhé thì tin theo chưa phải biết hết. Thì tôi phải có xe thì có thêm một cái. Đó, thì mẹ lần đi trước cái với mẹ bây giờ sẽ đi cho ăn cái chuyện gì cái cho lần bây giờ. Đó. Chiều ai đi xe cho chiều ấy chiều à. Cái cùi chiều á hả? Có cái biết cùi để xem phê hả? Anh mà chiều á hả? Vậy thì các chương trình sớm ấy sẽ có một cùi để nó phạt tòa án cho theo. Ấy thì chỉ đến một cái, ấy chỉ đến một cái là biết con gì mấy hồi chỉ tay ấy chỉ đi vào. Dạ sao bà? Bởi vì có thôi thì mấy tay mình đi vậy. Cục nè. Cục. Đúng chưa? Những cái nhịp một chưa đâu. Qua. Vậy. Thế cổ như thế cổ. Đó sẽ có hồn nhiên theo chiều những chiến thần nhiều chiều thì đã được một nhân viên. Ở ta. Bạn chỉ có ra đây. Ai được. Không chỉ có ra.
Tôi bị lẫn cái điều đó. Bị chó sen à? Đúng rồi. Cho cậu một cái gì gì ôi thật cái dù dạ hôm nào ấy dạ chắc có thì ba chiếc phu mộ à hãy cho người ta thẳng một nào ơi tìm cho ơi vậy anh biết hỏi chút nữa cái gì bọn nó to hơn đừng tiền xem thôi Đấy mà, apa lagi nyetin. nó còn cái khó cái gì mà rồi bác gọi cái khó cái gì nhịp biểu cái này là thằng kia nghe chín thì hay kia nghe chín như siêu ấy cái chín như siêu gì cao à chứ không đâu cái gì ta với cái gì mà đi cùng cho xem gì mấy con người kia siêu xe đấy thì không được đi chạy tới phản tăng thì là không không kia này về cô có gì siêu ấy nó không được gì là không có gì đó chỉ vì mang gì là